Không, chắc là nếu mà ra thì nó phải có cái cách chứ, nó phải có phương án tối ưu chứ nó phải có phương án tối ưu chứ. Cái con đấy mà chơi thì không khác gì con đế chế mà chơi co-op ấy. Ừ. Con đấy mà chơi thì đế chế mà co-op ấy. Ừ. Lập tiếng à? Co-op ấy. Vậy đây vậy. Đây đang À, mẹ đấu lại chơi sinh tồn này nhau. thì cứ phải bật quả nhạc nhạc ấy lên. Đấy, Nhạc của Dũng CT lên đấy à? Nhạc không. tưng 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 đấy á. Đấy. Đấy, 96 97% rồi. Đấy. Hello anh nhá, hello chào anh em. Đấy, quả nhạc huyền thoại. Tắt mẹ nhạc game đi. Chơi Together, chỉ phải Together. Thế bây giờ này anh em có muốn chơi Ship Cricket không? Từ từ đó để tắt cái tiếng nhạc đi cho nó ồn ào quá. Cái circuit cực thế ông kia bảo phải mua hay sao mà. Tôi có rồi, còn hot cạo là được, hot cài là được. Hot cài là được à? Còn cái Ừ. thằng kia không cần mua à? À nhưng mà hình như là phải update rồi, lâu rồi tôi không chơi. Thế chơi Ship Cricket hay là như nào? Ship Cricket nhá. Nào để update lại. À đây, Update hình như lại là ấy xem nào. được rồi. Thì đâu cần update. Cài luôn cái mode mấy cái mode đấy. Extra equip slot này. Um, Rồi cài mấy cái Infinity mode 10. xem thời gian với cả ấy thôi, cả mặc cả giáp cả ba lô thôi. Thế là được. Chơi có hấp trái hát tí. Ờ, mặc giáp với mặc ba lô, mặc thêm cái mỗi ba lô thì cải mỗi mặc với ba lô này. Với cả xem có nếu mà được thì xem cái bản đồ nhỏ nhỏ Bên trên này trên game. vạch máu cho anh em hiện đam đủ các thứ thôi. Đấy, thế thôi. Ờ, Cài thêm ấy mặc là mẹ thêm mở rộng cái tủ lạnh các thứ, thế dương thì được. đồ tủ lạnh này. Đấy. Đông người làm thì nó chứa phải chứa được nhiều nhiều tí, anh em ít Mẹ thì được. Smart Mini Shine là nó tự cắm cái biển cho mình đỡ phải cắm. Ờ, Ừ. Rồi bên trong nó có đồ gì thì nó tự cắm biển xong rồi nó vẽ lên cái đấy. ờ. Thì mình đỡ phải phải ấy, mới lại một cái là World Mark là đánh dấu những cái hố run. Thế thôi. Nói chung là trước giờ tôi chơi mấy cái, Map tôi thấy mà. nói chung là trước giờ tôi chơi thì toàn ấy thôi. Mới lại có một cái trồng cây ấy này, trồng cây Nó kiểu thẳng hàng này. trồng cây thẳng hàng với lại trồng cây 9 cây một ấy. Ờ, Đấy. tôi thì hay dùng cái trồng cây thẳng Ừ. hàng. Trồng cái đấy nếu mà mình trồng nhiều thì nó cũng hơi ấy. Thì được rồi. Được chưa? Bây giờ là Đâu xem thẳng hàng này New đâu New chơi. World này. Thứ nhất là bật cái Simple Heart 3 này. AP Game Core này. Asset Manager à? Không. Drops Yes Stop này. Epic Heart 3. Ờ, Global Position này. Của tôi sao bật lên có mỗi chữ play thôi, chả có chữ đéo nữa. Ấn play đi. Đấy, cho play offline à? Nó tặng cho cái quà đéo gì này. Ờ, À, tăng thêm cả Stack Shine nhá. ờ, Cho nó đỡ đầy ba lô. vừa vừa thôi, không đầy ba lô cũng được. Cái đéo này. Chưa khởi. Đang bấm audition mà YouTube nó thông báo hụt combo. Mẹ vãi cả cứt. Cái gì đây? Hả? Sao đéo được nhỉ? Đấy, được rồi.
Leak Storage này, Party Hub này chắc là thôi. Quick Pick này, nhặt nhanh nhá, nhặt nhanh cho đỡ tốn thời gian. Repair Combine này. Nhặt nhanh là chạm vào cái là được luôn đấy à? Thôi bật bỏ được cái đấy làm gì? Đỡ tốn thời gian. Phải nhặt mới đúng hành Thì thấy mẹ. chạm vào cái Home go này, Tool A full này, tức là mấy cái đồ vật có thể ném vào nửa được, đốt đi cho nó đỡ rác. Đấy. rồi thế thôi. Xem nào còn cái gì nữa không? Hurt info à? Hurt info đi. Hiện máu. Hiện máu được. Kills plan. Đấy. Hiện máu không biết bao giờ nó chết. Rồi. Client này. Client Don't step tiếng Việt thì thôi. Tớ hiểu cái máy tính của mình lúc thì nó thiếu nhận mic, không nhận mic. Mua cái máy mới đi gì? Đâu nó đâu do máy đâu. Thôi thì mua mic mới. Không phải, nghĩa là tháo cái mic ra đúng không, để cắm loa ngoài ấy, để nghe nhạc ấy cho nó feel ấy. Thế là Add key này. Nó lại không nhận nữa. Rồi đấy. Bây giờ chọn cái gì? Competitive nhá hay là magnet? Là cái đéo gì? Là độ khó. Độ khó, chơi độ khó sinh tồn đấy. Sinh tồn là cái nào? Social là mẹ dễ nhất. Magnet là dễ nhất. Magnet là dễ nhất. Thế magnet nhá. Nếu mà mình nghĩ là mình có mấy cái thôi thì dễ thôi mà. Competitive thôi, không có là tanh không ạ. Thôi competitive thôi. Đấy, cho tiền nổ vua nhá. Rồi, chạy hot đi xem ping cao. Xem survival cho Nnet nhá. Đấy. Tôi chỉ sợ ping mẹ cao ngất người. Đúng rồi, ping còn khoảng 200 thì không chơi được. Lại nhặt đến nửa tiếng sau mới thấy nhặt được cái cây. Nó lại bắt update rồi. Nó lại bắt update rồi. Nó bắt update cái mod đấy. Từ từ nên lâu tôi không vào nên là nó bắt update rồi. Tôi vừa update đâu? Update cái Update là tôi update à? không, tức là cái map thì nó ở trên cái máy của tôi, mấy ông chỉ cần vào thôi. Hiểu không? Ai tạo hot thì chỉ mới cần cái mod đấy. Nó là cái mod map mà. Không, mẹ trước giờ tôi mod suốt thì có lag đâu mẹ. Lag là do mạng thôi. Mấy cái mod chẳng hạn như nhìn máu, nhìn nhất là tự bản thân mình mod được này, mình vào là nó hiện này. Còn mấy cái quick nhanh nhất của server ấy, chẳng hạn như nhập nhiều đồ, nhiều hành lang bao nhiêu này rồi bởi vì ông đã đến. Còn những cái mod máu này thì tự bọn tôi đặt được. Không, tôi mod máu server luôn thì cho nó đồng bộ. Ok. Update tí thì thôi đợi update tí vậy. Update tí vậy. Update mở tí nhạc lên cho anh em nghe. Updating rồi. Làm tí nhạc thì có cái nhạc. Hello anh tí channel. Chơi Green Hell ấy, nó hay mà. Hôm nay đang định quay trở lại với Green Hell đây. Tí nữa chơi Green Hell khó. Tôi không có ấy, mà hôm trước tôi vào lag vãi trưởng. Ai chơi Green Hell này muốn khó là cho đông người chơi là khó ngay mà. Thằng chết rồi kéo mấy thằng chết theo. Thật. Xong rồi. Gì đâu vừa. Hôm nay chơi gì vậy? Này K1 thì Don't Step đây. K2 thì chắc là lại mẹ hôm qua đéo lại nghịch cái con kia mẹ. Nó độc cắn nó thối mồm. Con nào? Cái con game đấy khó chơi nhỉ? Con đấy mẹ cũng khoai xương giống con Green Hell đấy. Con game gì? Game gì không? Nhưng mà nó không khó bằng con Green Hell. Con Stranded. Stranded á? Cái rắn cắn à? Bị rắn cắn mấy con đéo thì cá cắn độc thì bác cứt. Rắn cắn độc này, xong rồi nó cứ có cái đéo gì cái gai tròn tròn ở dưới đất này. Thì mình đi qua mình đéo để ý, mình đạp con mẹ vào nên là bị độc luôn. Biển nhím biển, khả năng nhím biển rồi. Nó tròn tròn, nó giống cái đĩa ấy.
Nó nhô mấy cái gai lên, mình đạp mẹ vào thì bị mẹ độc luôn, vãi cả cứt. Thế nó update nhiều cái hay phết nhỉ. Nhưng mà có tôi thấy cái game sinh tồn đéo đã phải làm cung. Ừ. Giáo nó vẫn thua. Mà giáo con đấy là đéo chịu được, giáo con đấy nó đéo như con green hell. Giáo green hell ngon vậy đấy, mẹ giáo con đấy, giáo green hell ngon bao nhiêu thì cái giáo cái ngon đấy cùi vậy đấy. Cả hai nấu súp đi, hay là nấu súp, nhưng mà tôi muốn quay trở lại với green hell, cái cốt truyện cơ, mẹ chơi cốt truyện hay hơn, chơi Anh multi cùi vậy. Bà già không nhỉ? Con bà già là nó không ngủ được, con thấy là tên là gì? Cái gì nhỉ? Quên mẹ, đâu chả chơi. Con Wendy nó mới update lại đấy. Nhé. Nó mới làm lại. Con Wendy mà. Con có chị gái ấy. Con chị gái à? Nó sửa lại con chị gái, có thêm mấy cái ấy. Mai nấu súp à? Thế cũng được. Lâu rồi chưa nấu súp. Giờ này mẹ game nhiều quá, không biết chơi cái gì. Mai là phải Oni rồi. Hôm nay là 3 hôm chưa Oni rồi. Bật cái bảng chat lên cái. Atlan nó giảm. Khổ mẹ. Hôm kia bảo mấy anh em cờ lê chat nhiều, dỗi mẹ luôn. 2 hôm nay không thấy chat gì luôn. Khổ. Mai đặt tên là Tovit. Khổ anh em vào mẹ. Không thấy ấy là như nào. Không thấy gì. Không thấy tên để mà mời. Thế tự tìm thế nào. Chút channel War xem nào. Đấy, tham gia chơi cùng ở chỗ fan này. Đây. Có support có mấy chủ không phản hồi. Nhớ đâu nhỉ? Mấy chủ không phản hồi không ạ? Khả năng mạng lát rồi. 127 001 1099 này. IP nhà ông đúng không? Đâu biết. Có đéo đâu mà vào. Bây giờ chọn con gì giờ anh em? Chơi con gì? Wickfried thì lại dễ quá rồi, mẹ tôi. Map đấy mục gì về không? Tôi master con Wickfried mẹ rồi. Không phải tải gì, chỉ vẫn là chơi cùng Thôi Wickfried nhá. chơi chân. Master con Wickfried mẹ rồi. Đây ông ấy này, mời được rồi đây này. Ông ấy đi, ông vào game đi thì bọn tôi mới tìm được. Nếu phải, bình thường là mấy ông ấy vào được luôn mà. Thì ông đã vào game. Điển là bình thường là mấy ông ấy vào, xong rồi ông vào cái chỗ danh sách này. Xong rồi ông ấy cùng chọn cùng tôi luôn. Tôi vào như thế này là tôi tạo vua rồi. Đấy là kiểu gì. Đấy, tôi tải xong rồi và đéo vào được. Lâu đổi game, chơi nhiều nó chán. Chơi nhiều một ấy thì nó cũng nhàm. Thôi, lâu rồi chưa Wickfried thì chắc là Wickfried đi nhờ. Được không nhờ? Willola. Guli này con củ lin nhất, đó giờ tôi chơi Guli nữa. Vãi ping chấm này. Thôi Wickfried đi. Không mẹ. Bao giờ nhá? Ôi giời ơi, ping chấm. Ping chấm à? Quá, đéo chơi được cái từ. Đéo hiểu bạn mắc kiểu gì còn nát hơn cả con. Mình nát hơn cả game. Đâu mời thử xem nào. AZK kìa. Đâu mời được, what the fuck. Đâu tôi đang kết nối với Invite to game này. Đấy. Đấy, tôi đang vào rồi. Ông ấy tìm được không? Không, tôi chả biết. Mạng mẹ 3 vạch mà. Ông tôi bảo nhá, ông đi vào game chưa? Vào game rồi. Vào game rồi đúng không? Vào chỗ tìm phòng này của ông ở bên trên bên cùng bên phải. Thôi tự tìm phòng vậy. Bình thường trước tôi chơi là anh em tự tìm phòng được mà. Thế á? Đấy, Đây, ông đang đừng vào game đây.
Mình là server Việt Nam nên tìm tên Việt Nam nó ra ngay mà. Xong rồi vào Brown Serum đấy à? Ở trên cùng ấy nó có dấu, có cái chỗ sức game ấy. Đấy, rank up to Paul này. Đấy, tôi vào đây này. Mượt như gái 18 như thế này còn kêu gì nữa. 3 vạch cái thể. Bigger button. 3 vạch mẹ luôn. Đâu, tôi đéo hiểu vào kiểu gì. Tôi có thấy mỗi cái chữ play thôi. Ấn play đi, vào play đã. Vào play đi. Offline à? Không, điền à, không được. Play đã. Đợi tí cho nó vào đăng nhập. Rồi. Hot tên gì vậy ông? Alo. Hot là đây, chuột channel World. World. Chuột channel phẩy S World. Viết chữ chuột chắc là dàn luôn. Xong rồi server setting nhá. Nhưng có khổ lỗi tôi đéo vào được cái server Và setting. cái đầu tiên ấy. Browser à? Brown đây, Brown đây. Chọn tiếng Việt đấy, ông chọn tiếng Việt chơi cho dễ. Đầu tiên thì chắc là cứ phải có Flynn đã. Lấy Flynn. Khổ nó, mấy cái rock này nó đéo tản ra được thành Flynn. À đây Flynn rồi. Làm cái cuốc đã. Đấy, mà nó có nào mới chơi này bờ ngồi này. Follow player này. Tôi đéo hiểu là tìm kiểu gì. Vào Community à? Ông mỡ vào này. Ông vào nhanh vậy. À đây chuột trên Word đấy hả? Tôi mời ông đấy. Mời ông đấy, thấy chưa? Âm nhạc lâu vậy. Chuột ơi. À khổ đang thật tôi lâu rồi tôi đéo chơi, đâu biết là kiểu gì. Bình tĩnh nào. Một play. Mà cái chuột để làm gì nhỉ chuột? Chơi là phải gõ thế nó mới ok, chứ động vào cái nó lăn mẹ ra rồi. À không, chỉ nhặt đấy thôi, mấy cái cây ấy, mấy cái cây mới cỏ nhặt thôi, chứ còn đá là vẫn gõ bình thường chứ. Đây rồi, mẹ đội mũ các thứ vào. Gõ chết mẹ con này luôn. Mẹ có linh tinh can kè lâu thế, mãi chưa vào được. Ở đấy ông Đức Phạm vừa vào mỡ đấy. Xem là chơi mẹ biết chơi mẹ con bà già chế đồ cho sướng. Tôi nhiều Flynn lắm nhá. Tôi khá nhiều Flynn. Tôi thì bá chủ cái vụ farm thịt rồi. Mấy anh em chỉ cần kiếm chỗ xây nhà đi. Đi kiếm con heo đi. Anh em cứ kiếm chỗ xây nhà đi rồi tôi định xây nhà ở đâu? làm cái dao phớ đã. Làm cái đuốc như nào ta? Chết rồi. Đuốc ở đâu để đuốc ở. Rồi đây tôi đang vào đây. Hai gỗ 12 đá. Đấy, làm con dao phớ chặt chơi. Dao phớ chặt tre hả? Chặt tre. Chết rồi. Bây giờ không có túi đồ làm nào nào. Cái dây này chắc là thôi. Wilson mẹ cổ điển à? Wow. Đây rồi. Vừa vào đã thấy về khung cảnh tan hoang rồi. Sắp tối mẹ rồi, đi tìm lửa đi. Đeo thế đấy. Chuẩn bị làm ấy đi chặt gỗ mẹ. Tôi làm được rồi, Ở đây không có party à? Sao tôi chả thấy ai vậy? Đấy. Cái party với nhau được đúng không? Ông nhìn ở trên cái bản đồ. Nhìn trên bản đồ đây. Của bọn tôi này, ghi tên bọn tôi này. Có. Chả thấy có bản đồ đéo gì cả là thế nào nhỉ? Bật mờ lên. Tôi cài party mà, nhìn thấy nhau mà. Rồi, đây. Tôi cài party nhìn thấy nhau mà. Không thì tìm nhau mệt lắm. Sao của ông Xuân là cái bản đồ nhỏ mà tôi không có vậy? Ông phải cài cái mode Tôi tưởng ông cài là được. không, mode này là mode client. Đây, hello. Ông vứt cho tôi cái viên đá tôi làm cái diều cái. Ông có viên đá để làm diều không? Có. Đá lửa ấy. Đây tôi ném diều luôn cho. Ở đây được rồi. Có cái này Em được. đi đào đá đi, em đi đào đá. Đấy.
Thế này được đấy, nó đỡ lag. Nói chung là như này nhá, cái đảo này tôi đã chơi một lần rồi, nó rất là ít tài nguyên nên là mình phải làm thuyền thì mình phóng ra chỗ khác sớm. Rồi ok, cứ làm mấy cái thuyền tre trước được. Là lần trước là tôi đã oảng ở cái map này rồi và tôi oảng đến bây giờ tôi vẫn chưa chơi lại. Khổ đéo chịu được. Có gỗ ở đây này. vứt hạt thông ở kia cháy không được. Đây hạt này, hạt này Ban đêm là chết đấy nhá. Đi về trồng lại. Ban đêm này nó đéo như mấy con game kia đâu. ban đêm là Có rắn chắc ly. ông ơi, rắn. Mẹ rắn này tôi gõ cái một này. Tuổi đéo này. Ông có cái nón đấy. Mẹ hit run nên tôi sao để mất nón được không? À, Tuổi. quả này. Đấy tôi không ăn nữa. Kiếm vàng nên tôi chế giáo cho. Gõ bỏ mẹ đi. Nên lấy thịt nó. Cái con này không được thịt à? Tài nguyên nhiều thế này mà các ông cứ bảo ít nhỉ. Hôm nay sống 55 đây được. Trứng đây. Đớp miếng trứng đã. Nấu cái. Tối là tối luôn à? Cẩn thận là chết, không có lửa là chết đấy. Ơi thế đéo vào, chết mẹ rồi. Đéo để ý. Thôi, hy sinh rồi. Thôi đợi trời sáng thì về cái cổng ấn vào. Khổ vãi cứt Thì ra. mất mấy phần trăm máu tối đa đấy. Mỗi lần hồi sinh như thế là mất phần trăm máu tối đa đấy. Không biết đường chạy về cái cổng này. Bật mờ lên. Về cái cổng buổi sáng à? Bật mờ lên, đợi sáng rồi thằng ấy không lại chết phát nữa. Ông ra cài mấy cái mod vào. Này hạt giống này đớp đi. Khổ mẹ, chỗ này thì thiếu đồ ăn lắm. Đúng rồi, đừng chết đói cùng nhau. Đi về đây ạ. Chào anh em nhá. Chơi con này tốn đồ ăn. Đấy mẹ. Ok. Thôi tôi cố gắng làm cái thuyền này tôi phắn trước. Thấy không mẹ. Mỗi lần là chết một cái là mất một ít đồ đấy hả? Mất hết. Đồ nó rơi ở xác mình rồi này. Nhưng mà nó không bị mất đâu. Nó chỉ rơi ra ngoài thôi. Nắm thuyền như nào vậy? Nắm thuyền có cái táp thuyền đấy. 6 gỗ với 4 thấy. Ôi tôi thấy bộ xương của tôi. Thế bao giờ tôi mới được lấy lại cái kia? Cái bị mất đấy. Có bà già đúng không? Bảo ông kia ông vào Discord đi. Thể chế cái hồi máu là bằng từ mật ong ấy cơ. Ông Mỡ vào Discord nói chuyện cho dễ ông ơi. Đấy. Để bảo ông ấy chế cho mấy cái thuyền. Ông ấy chế được luôn mấy cái thuyền xịn. Không cần phải máy ấy. Ông ấy là con bà già nên là chế được đồ ngon. Chặt ấy là cũng được này. Chặt dừa này ấy cũng được. Cẩn thận dừa rơi vỡ đầu. Làm ấy. Chặt dừa dễ rơi. Game này không Erlon đúng không? Game này là ấy mà mẹ. Together. Có muốn ăn dừa không? Này, dừa đây. Này, tôi phay dừa cho mà ăn. Này. Đấy. Chặt dừa nó phay ra mà ăn. Tôi đéo ăn được dừa. Khổ mẹ. Tôi đi kiếm thịt tôi ăn. Chỉ ăn được thịt rồi. Có mấy con cua nhỉ? Giết nó được. Đấy, cua này. Nó, thịt nó. Dừng lại. Rồi ok. Trường. Tôi bảo chơi game map như là dễ ông chưa chơi qua rồi tôi chơi qua rồi tôi còn này bị vui. Đất mẹ chơi này mới hấp dẫn như mẹ. Rồi. Ra biển chơi ông còn phàn nàn à? Gõ cua mà chén thôi chứ đéo nữa. Cua này ngu bỏ mẹ được thải miếng thịt ra đằng trước cái là cứ thế lao vào. Không, cua này mình cứ đuổi nó xong rồi mình đứng lại một cái thế là nó cũng đứng lại là mình ra mình cõ được. Đấy. Cứ cho nó chạy ra mình đứng lại. Nó đứng lại là mình ra mình gõ được. Địt mẹ nó đào mẹ ở dưới. Cua này ngu vậy. Game này sinh tồn khó không? Mẹ,
cũng khó vãi lìn này. Nghe khó vãi trưởng, tôi đang bị đói này. Ở đấy ông Đức vào rồi đây này. Đấy. Ông bảo ông ấy chế cho ông ấy, ông ra ông chế cho tôi vứt đồ cho ông chế cho tôi cái ấy cái. Chế cho tôi mấy cái thuyền cho anh em phắn. Có cái robot này này. Anh em đi nhặt đồ cho ông ấy chế. Kiểu gì? Ván và cái dây. Chặt gỗ. Cái dây Chặt gỗ. chặt gỗ xong rồi ném cho ông ấy chế ván cho. Chế ván với lại cái dây leo ấy, không phải cái dây thừng ấy. Có cái mấy cái búi này phải lấy dao chém mới được mấy cái búi này. Thôi tôi kiếm cái ấy tôi đi trước đây, tôi phắn trước này, ở đây đéo có đồ ăn cho tôi à. Tôi sắp đói mẹ này. Cua đây thầy, bảo có đồ ăn. Đéo đủ. Đây hỏi ông bị chế cho cái búa, anh em mình làm ván nó dễ. Búa mình tự chế được mà mẹ. Tôi vừa vứt cho ông mà. Đây tôi chế. Ở đây búa không cần xây ấy à? Búa không? Không để ý. Không cần. Tôi lại tưởng là phải giống như con kia là phải Ông ấy ơi. búa. Đâu nhờ ông không ông bà già ấy. Ông chế cho tôi cái ba lô cái. Ba lô Bà ra cái, bà ra. Mỡ. Bà già mình bình thường là mình phải chế, mình phải có cái máy ấy thì mình chế được mấy cái đồ đấy. Nhưng mà bà già là nó bố đời. Bà nhà là mẹ gừng càng già càng cay nên là nó khi nào anh thử thách live sinh tồn trong rừng 24 giờ không? mẹ quân. Mẹ chưa ấy được. Thật mẹ, từ đấy xong thử thách xong đéo thấy đăng clip, đéo hiểu kiểu gì. Ông ấy vứt cho tôi cái ấy cái, làm cho tôi cái ấy cái. Ông ơi, làm cho tôi cái ba lô ấy làm cho ông ba lô để ông ấy còn có gì tôi đựng đồ cho nó đấy, canh nữa các thứ này. Cần canh nữa đúng không? Cái này không nằm thuyền lớn được. canh rồi. Này canh này. Đâu bọn ông đâu hết rồi. Đây thêm cái nữa. Đây tôi vứt cho một đống ván này. Được chưa? Mình rời khỏi đảo Đủ chưa? đấy. Cho tôi cái ba lô. Hộ đi đây, trả công hai cục thịt cá. Này ông ơi, ông ba lô này, tôi có ba lô này. Rồi nhả ba lô ra cho tôi cái. Xin. Cảm ơn. Đấy. Dây thừng nữa này. Làm chuyện đi. Đấy. Ông chuột cho tôi mượn cái dao cái đao cái. Cho tôi mượn cái đao của ông. Cái lông giáp. Cái này á? Cái lông giáp này là cái thuyền. Alo. Ơi. Cái lông giáp này là cái thuyền. Từ mẹ tôi kiếm cái đồ ăn đã. Mẹ. Chơi đông này. Là bùa không ơi. Ăn gì đã. Mẹ. Chiến đây đã. Okay. Đây này, chuột này cho ông miếng thịt cua này. Ngon. Thịt thì nhiều mà. Đây, cá này. Tôi giá bây giờ làm nào? Rồi là có cả ấy này. May này con này lúc mới vào nó cho mình 4 miếng thịt. Thịt quái thì ăn làm đéo rồi. Tôi ăn cũng được. Đớp đi còn gì nữa. Đớp vào rừng mà săn rắn. Thôi cho tôi con ấy trước đi, tôi đi kiếm thịt về cho anh em ấy. Anh em có khi là xây bay luôn ở đây đi nhở? Nhở? Ở đây mà mấy cái gì để sống, không có thịt với vặt hay có gì nhỉ? Mình ấy. Tôi đi chỗ khác tôi săn, đằng nào này đảo này nó cũng có ấy đâu mà. Mình xây mẹ luôn ở đây, nó gần chỗ hồi sinh. Đảo này tôi thấy thế thì bây giờ thế ông kia ông ấy làm lấy đéo ra thuyền rồi. Ông đi đâu rồi? Tôi bị ao rồi. Thế thì thôi mình lại làm cái thuyền tre vậy. Thì mẹ vãi lớn rồi. Làm thuyền tre thôi được, tôi toàn lấy thuyền tre rong ruổi suốt. Không, thuyền kia nó ngon hơn, nó bền hơn. Còn thuyền kia nó đẹp hơn nữa. Phải đến ngày thứ 5 thì tôi mới bắt đầu có cái ấy đấy. Con chim này này, ngất đây này, ra vả nó phát. Ui. Tấn mới trở thế. Sao ông đâu, ra vả phát. Làm luôn đấy. Được cái lông ấy, chả được cái rồi. Nó hồi cho ông một ít tỉnh táo đúng không? Lúc ông ăn cái gì nữa à? Hello anh em nhá. Hiếu Kun Rama. Sau khi xem Green Hell thấy kêu bét sinh học.
Sao lại bet đi mẹ vãi lần lại cà khịa, mày khổ thân tôi không. Strength 10. Bây giờ quan trọng là tôi phải đi ra ngoài đã, thì tôi đi kiếm ít vàng về đã thì mới làm được bay. Đây, anh em cứ ở nhà là anh em mỗi thằng đi hướng thì kia có vàng thì chạy về với nhau. tôi đi kiếm ít vàng đã. Rồi, mẹ con này cùi quá. Con kia nó phóng vù vù cả. Con nào phóng vù vù? Cái con ấy cơ, cái con tiền gỗ cơ. Mẹ có mẹ giáp dùng đấy. Mẹ đàn đúng luôn đấy. Ngon thế nhỉ? Ngon. Ôi bướm này. Ôi kia bướm. Ngon quá. Rồi đi ra ngoài cũng được. Khổ. Tôi nhặt được xèng này. Xèng đấy làm ấy sao ấy? Quay số số. Tôi đéo thấy cái máy thôi số số đâu. Sợ chuột sinh tồn ở trong rừng luôn ý. Mẹ xong rồi mẹ ở mẹ luôn trong đấy. Mẹ xuống thế nào nhỉ? À đây. Khổ mẹ lâu không chơi, cứ như kiểu người rừng ấy. Thế cái bot này làm cái gì nhỉ? Con đoi này. Có gõ chết mẹ nó không nhỉ? Con đoi này nhưng mà có đập nó không? Được, có cả game có 2 con đô đập chết nó vậy. Nhưng mà ông mang nó lên cái đảo nào mà nó không có ấy. Thế bây giờ làm nào để lôi nó vào với nhau, để cho nó thích nhau. Tối ông nhặt nó lên được mà. Thế à? Nó đủ là ông bắt được nó đấy. Bắt cho Tôi chưa biết cái thuyền nó như nào. bắt nó chịch nhau. Có hình cái thuyền đấy, nautical đấy. Tôi chỉ có mấy cái Map này rộng không? Map này rộng vãi cả đái. Có sứa này. Tôi ra tôi có mấy con sứa tôi chiến. Thuyền của tôi là ấy quá thì nó cùi quá. Chế bằng mấy cái cho tôi cùng clean không vậy? Hả? Cho tôi cùng clean với. Cà khịa chút xong kêu bạn em 300 giây thì lịm dần. Đéo thì tôi làm đéo cục xúc thế anh em mẹ cứ nghĩ oan cho tôi vãi đái. À có tảo nhá. Lấy tảo về. Ôi có con cá này. Có con cá. Ôi, chỗ này lại ra mẹ nó bìa rồi. Ra đến đây là ra bìa rồi. Ê, Có con này cái. ông làm thuyền gỗ hay làm thuyền tre hả? Điện giật. Tôi đéo tôi ra tre, hết tre ở đâu nữa. Đây tre đầy đây thì Tôi làm tạm. Ăn được sứa, ngon. Ngon. Chặt tí thôi nhưng mà ăn được. Mẹ ăn lại được hồi máu mà. Đây là tôi tìm một cái đảo mới rồi. Đảo mới đấy rồi anh em ơi. Nhưng mà dễ bị ấy lắm. năm nào làm được cái thuyền xịn ở Ba Gia. À, 4 ván thuyền, 3 ván thuyền với 2 cái này này. Đi. 2 cái cây này này. Ông cần bao nhiêu? Mày nó giật đau quá. Tôi cần Đi. 3 gỗ, 4 gỗ nữa. 4 gỗ này. Đây tôi đưa cho bạn. Đi khổ Cái dây leo đâu ơi. gọi kia. Là đảo ông chuột ạ. Cái gì? Cái dây leo á. Gọi ông kia thì cứ gọi bà thôi mẹ. Tự nhiên lại thấy chuyển giới tính. Chuyển hộ giới tính kìa. Chơi xong Mà game dây lại leo quên cơ, lại phải mất có mình giới tính dây gì. Đi ấy tưởng như đấy này. Con đô nhìn mặt như vừa chơi đồ. Mẹ nó vừa chơi đồ xong mà. Con đấy mẹ chuyên chơi đồ xịn đàng hoàng đấy. Làm cho tôi cái đuốc không tôi chết đấy. Đây. Đấy có rong biển này, anh làm ông nào ăn đâu tôi lấy về làm sushi. Tôi có rong biển đấy. Có chưa? Đang lấy 2 cái nữa không ơi. Đây đùa. Này cho cái thuyền này đi. Mẹ con sứa điện nó giật đau vãi cả đái. khi là ông có đồ chống nước thì nó sẽ giật ông không đau nữa. Đây. Tôi đang mặc line jacker đây. Nó báo tôi để ở ngoài biển đấy. Đi ra đây xem nào. Xem có cái gì không.
Đi cả một ngày rồi loanh quanh cái đảo của ông chuột. Cái chỗ mà tôi vòng ra ngoài kia nó là ấy đấy nhá. Tôi đi trước nhá. Đi Đi sắp thôi, anh em đi thôi, mỗi thằng đi một hướng rồi. sắp tối mẹ rồi. Mỗi người đi một hướng à? Tối rồi chạy Hay lên. là làm sao? Alo, Alo. mỗi người đi một nơi gì? Thì bây giờ là mỗi người đi một hướng. Gọi là tôi tìm được tôi tìm được một cục vàng rồi. Nhưng mà một cục thì có lẽ là không đủ. Được cái máy cùi. Chắc khoảng là 5-6 cục thì được cái máy to. Được cái máy cùi thì làm tạm cái ba lô các kiểu là ngon rồi. Ra đây là hết Thuyền ở đây có bị mất không vậy? hết mẹ map rồi không? À có đấy. Có hết map, tôi vừa mới vòng ra cái đoạn từ đảo đi ra mà thấy vòng vòng ấy là tôi phải vòng lại đấy. Có hết map mà, có hết map mà. Chùy gai này. Chùy gai mũi chuột mũi luôn. Chùy gai Multilus à? Ngon, tùy cuối à? Chùy cuối luôn. Cuối thì nó thơm rồi. Thế á? Tí mang về. Tưởng chùy gai Multilus. Tôi cứ bị server e not responding không vào được, sao lại thế? Ông này Phải Thật. đi vào tìm. rồi. Bao giá ở đây có ấy này. Cái thuyền tôi sắp vỡ mẹ ơi. Có cái đảo ấy nhỉ. Tôi đi sang Nhặt đảo bên này Dodo rồi. về chưa? Chưa. Thì nó mò đến cái đây kiểu nó chết mẹ rồi. Chết đéo gì, nó ở đấy mà. Làm gì đâu mà chết. Con rắn hoặc là con nhện nó ăn thịt chứ. Không, mẹ nó mổ chết mẹ con nhện luôn. Không vậy. Điên à, chết mẹ rồi, tôi đi vòng đéo thấy gì cả. Tôi bị ướt quá. Đấy, Đấy, vào đây sưởi, vào đây sưởi. ướt Ông ơi, quá ông đây. chế cái máy lởm lởm ấy để tôi lấy cái ba lô cái. Ông có vàng ông đưa tôi để tôi Chế ở đây á? lởm lởm đấy. Xây cái máy lởm lởm được. Đây. Để tôi lấy xẻng với cả ấy. Để tôi Đó. làm xẻng với cả cái ba lô. Bát này. Cutstone này. À này cho ông cái này, ông ăn cái này, tôi đéo ăn được cái đấy. Đây. Đấy, có ba lô xịn ngay. Chế lấy cái xẻng với cả cái ấy nữa. Xẻng đâu rồi? Rồi, lại no bụng rồi. Cả ngày hôm nay làm chỉ để mẹ ấy thôi. Thế đâu con đô đoi đâu? Đi bắt nó nào. Kéo mẹ em mất mẹ rồi. Khả năng cao là tèo rồi không ạ? Vào giữa mới thấy chứ. Không, tôi sợ bọn nhện nó thịt rồi. Đâu tôi vừa mới thấy đây mà nhỉ. Tôi lại thấy con nhện là nó thịt rồi, không phải nó nhiều. Chùy. Lông đây rồi. Lông đây rồi. Ngon thì xếp cuộc ông ơi. Cả map có một con đấy thôi, à hai con đấy thôi. Hai con. À, tiệt giống Giết nó rồi. à? Nó giống như cái củ nhân sâm ấy, ông mà giết nó là tiền giống luôn. Củ nhân sâm món ăn ngon nhất. Lâu lắm rồi không thấy ông chơi Oni, mẹ mới được 2 hôm mà anh em. Mới được 2 ông mà ông ơi. Em ơi, nuôi gà đã tan biến rồi. Thôi sẽ bỏ đi mà làm người. Ông ấy không có nhỉ? Ông Thôi thế chế xong chưa để đập đi đây. Thôi đập đi ông ơi, tôi cần ba lô là được rồi. Mình đâu cần. Rồi lại lên con thuyền để Khổ mẹ con tí vàng, mẹ xây xong lại phải đập đi lấy lại. Khổ đéo chịu được. rách. Rách đéo tả được mẹ. Thôi lại đi tiếp. Xem ra những cái đảo khác thế nào. Tìm đảo núi lửa đi. Giờ tôi còn đéo biết đấy, đang mở map mà. Bây giờ mới vào chơi biết được cái map nào với map nào Mẹ đâu. biết được núi lửa là chỗ nào, bây giờ sống được đã. Xịp rách có bản chơi multi hay mod vậy ông?
Chết nhỉ. Mấy ông gọi cái bản này đấy. Cái này là mốt. Làm gì có bản multi. Ôi giếng dầu ông ơi. Tiếng dầu à, mẹ cắm máy hút đi không? Nước nhiều cắm máy hút đi. Tôi đập được hai quả dừa rơi xuống, thế là nó rơi bị nước ấy. Nghèo không còn cộng mồng tơi. Nghèo, ôi trời, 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 bục mẹ nó ấy rồi. À đây có cái tàu này. Vã cái tàu ra. Sao mà đã hết được? Để nó hết cả cái ấy để Đéo đập đá được cái lửa, này. vãi thật. Đéo đập được cái này ra. Đập thử. Cái đấy không đập được không? Cái đấy phải tới cần câu mới câu được. Ai địt mẹ vãi lên. Con hồn ma nó ra, vãi cả đái. Ai bảo ông mẹ lấy đồ của nó. Ông phá hoại tài nguyên vãi lìn để đấy đi. Quả dừa nó rơi vào đầu ông ạ. Ý, mẹ con này nó đuổi. Giờ rơi chết rồi nhá. Đéo ai biết được. Tôi tưởng cái gì mẹ. Con đô nữa ở đây ạ. Gõ lấy đồ mẹ đậu xanh. Con này ăn được cái này. Ăn được mấy cái sò này. Đây con đô nữa đúng không? Đây có con đô nữa ông ạ. Thế thôi tôi ra chỗ khác. Đây rồi, Ship Cricket chơi được co-op à? Nó có mod thôi. Ok sao cứ giật lại này. đây phải ra đây để xử lý cái bọn nhện đã, không tối nó ăn thịt. Thôi xong rồi. Vãi lìn. Sắp toang mất cái ấy rồi. Đi vào nhanh. Nào, Má ông sắp chết đuối rồi. Đi. Ôi, tí nó thì chết đuối ạ, vãi cả đài. Vâng. Ok, đấy có thịt đấy, làm luôn cái tổ nhện đâu ấy. Thôi, tổ nhện để tôi bật lên 3 nó lấy được nhiều. Không là nó ăn thịt vẫn còn đô. Thì cũng được. Thế tôi chặt được con buồn ông rồi nè. Đi ấy lần đã đói lại còn nát. Vãi lìn đã chặt được con bờ lông rồi. Nhanh thế. Chị vãi lìn. Sướng vãi lìn ra. Buồn nông là cái đéo rồi đấy. Con nó như kiểu là con ấy nó đi theo mình. Ấy. Mẹ nhanh vãi cả cơn. Mẹ ăn số đỏ vãi lìn. Tình hình là ông còn dây không? Chặt cho tôi cái thuyền cái. Tôi đéo có dây. Hết sạch dây rồi, còn 5 cái cỏ thôi để còn làm ấy. À dây đây này. Kinh bà già đi sợ thật đấy. Người phụ nữ đảm đang. Người phụ nữ đảm đang. Ông chặt ấy đấy, chặt gì nhỉ? Địt mẹ. Cái trò này ông cứ hay bị lạnh nhỉ? Ôi, cái đéo gì? Nước. Bắn à? Không. Hết não. Đéo gì đấy? Ướt người hết não. Sao à? Ướt người hết não. Đi ấy thuyền ấy, đi thuyền. Cái thuyền này ông phải tránh cái ấy ra nhá. Tránh cái sóng ra, đừng để sóng đập vào người. Ai ủa? Địt mẹ. Con này nó- Lâu không chơi. Hit trên răn cùi quá. Đây này, nó vẫn còn đây này. Ai không? Mẹ bố mày. Ai ủa? Gõ đau vậy. Ông cầm cái lông này đi. Bị ấy nhỉ? Cái bình này ném mẹ đi. Snake skin thì ông ném mẹ luôn. Cái bình này là để mở ra đấy đây. Có bản đồ này. Mà kêu gì? Phô bầu á. Có báo không ạ? Tôi có cái ukulele này làm nào để cho cái gì được. Cái đấy để đồ chơi đâu ơi. Đồ chơi cho con gì đấy nó cho mình đồ mà. Ôi. Tôi đi sang Bên map kia là cho con picking chả được đồ là gì. Nhìn thằng hồn ma già dâm vãi. Mẹ vãi cả đái. Ôi, tối rồi lanh quanh đây thôi. Đâu. Làm cái ấy nào giáo nào. Ông hết dây rồi, ông hết dây thừng rồi à? À có trứng đây này, ông có trứng này, nhặt đi ông ơi. Có quả trứng này, đớp đạn này. Chết đói. Mẹ, giờ rồi ăn thịt đấy có bao giờ không? Sao mà ít thịt thế nhỉ, ít tài nguyên thế nhỉ? Đấy là do bạn không chơi đồ. Đúng rồi.
Add fuel rồi nè. Quả trứng nước tạm đi, có 2 quả trứng ở đây này. Con đấy của ông ăn được trứng mà. Cho em ấy mà không tắt mẹ mất. Ủa, tôi đi sang biển khác rồi mấy ông này. Trứng này. Nướng quả trứng ăn tạm vậy mẹ. Đã đói này còn rách. Thì có cục vàng mẹ. Gọi là chia nhau đó. Mẹ súng vào bầu mẹ, đéo hiểu. Trước chơi là Forest bắn 4 phát không trúng còn đòi hit and run. Ôi mẹ. Cái đấy người ta gọi là chưa chơi đồ thôi. Ông nào vào đây? Impossible Whopper. Sao mạng hai ông này lag vậy? Ngày xưa mình có một cái đợt đéo hiểu sao mà mình vào phát cứ khoảng 3 người vào là bắt đầu mạng mình lag. Đéo chơi được. Con này của ông nhá, ông đi ông đừng để cái sóng nó đánh vào người. Mẹ, sóng nó đánh vào người là ướt tụt lão đấy, chết cụ thì sống ra được. Tôi thánh hit and run mà. Lo gì mày. Hồn này này, nhặt hồn đi. Nhặt hồn đi. Đấy, ông nhặt đi, tôi không cần nhặt hồn. Yeah. Đâu cần hồn à? Tôi làm cái Bây giờ phải giữ cái hồn các ông ơi. cái hồn này mấy thằng mắc queo cần, còn mình cần đéo. Bà già cũng cần thì phải. Bà già cần. Nhưng mắc queo mới tốn hồn thôi. Hình như bên này có đảo này. Đấy. Đấy. Con gì đây? Con cua à, con lợn này. Đá nhẹ con lợn này, kiếm thịt ăn. Hello anh lợn. Địt mẹ, tôi đéo cho đánh. Đéo cho đánh. Đánh buồn cười lắm. Ai ôi. Địt mẹ. Ra đánh nhau coi. Được mỗi cục vậy. Để lông gần lửa coi chừng cháy. Ui cháy cho nó cái lửa bé tí mà. Lửa phải đốt to lên thì mới sợ. Lửa này ăn thôi gì. Lửa kia cơ. Mà phải hè cơ thì nó mới ấy. Ông nhặt mấy cái vỏ sò đây mà tăng stamina, tăng não lên. Nhặt vỏ sò đi. Thế á? Nhỉ? Mẹ, tưởng nhặt hoa thôi. Vỏ sò được. Vỏ sò này tưởng làm giáp thôi mà. Giáp sò. Phải không nhỉ? Giáp sò nữa. Giáp sò xịn phết. Ừ. Đỡ bị rắn cắn. Phải người buôn. Tôi đi ngoài mà tìm một cái đảo nào. Hit and run muốn mù con mắt y hệt. Rồi lâu tôi không chơi thôi, nhưng ngày xưa hit and run cũng mẹ ra gì. Anh em chả biết, ngày xưa thì anh em đéo xem, nên bây giờ bắt đầu cứ tôi chơi tệ tệ tí bắt đầu anh em. Anh em vào. Thật mẹ, anh em. Thôi thì cứ cục xúc dí vào mà khô máu. Mẹ đấy là lý do tôi tập chơi con này đầu tiên đấy. Nhưng mà mẹ hit and run các kiểu ấy. Tí tôi hit and run mượt cứt cho mấy anh em xem. Thì mình lo đó. Phân. À có con cây như kiểu cây ấy này, cây thần sống này. Kệ đó, ông chặt ấy nhiều là nó đuổi theo ông ấy. Ông chặt dừa nó đuổi theo ông. Không phải, cây nó là cái cây ấy cơ. Sao không đánh được con sứa nhỉ? Cái cây mà ra gỗ sống ấy. À. Cái này nó lại chạy ra ngoài. Tầm này đông người chơi là phải chịu khó nhặt nhạnh tài nguyên. Đéo được bỏ cái gì cả. Không tí là hết. Mấy cái con mắt này là con gì ta? Giáp sò, mình đéo cần giáp sò. Mình có mũ rồi. Cái giáp sò đấy rồi để tránh là bị rắn cắn, hiểu không? Có con rắn độc cắn này là toang đấy. Yeah. Bây giờ có thuốc mà chế đâu. Lần trước thanh niên Hiếu bị rắn cắn xong rồi mẹ chạy loạn tụng xạ lên, đéo có thuốc. Ông kia tìm được thuốc thì ao mẹ rồi. Thế là từ đấy cho đến bây giờ chưa thấy thanh niên chơi lại con này. Và từ đấy không còn thấy Hiếu nữa.
Từ từ để gọi con nó vào chơi cho nó vui. Từ từ để gọi nó vào cho nó vui. Mẹ chơi trò này mà đông người là chết đói thật chứ. Mẹ đừng chết đói cùng nhau. Không, cái map này thì dễ chết đói thôi, chứ còn map kia thì Don't step không bạn ơi. Thực ra là cứ nuôi nhiều ong với cả nhiều đi săn nhiều quái là được mà. Nhiều là sống được hết. Có gì có đâu. vài cái Cục đá vàng kìa đâu. Đâu. Làm gì có. Cái con này nó có cả dừa đây, chết thì đéo được. Không có nha. Có gì ăn thì ăn dừa. Trồng mẹ 5 vạn cây dừa lên thì cũng mà. Đây này ông gì đây này, ông chuột này, trên này có cây ổ nhện đây này, sao không xử lý? Mẹ con nhện nó ra nó đớp mẹ mất cái ấy của tôi rồi. ăn bánh miếng thịt à? Mẹ con nhện chết tiệt này. Thịt này trừ stamina. Trừ sanity. Ông cứ ra ông giết nhện nhiều là ông hồi hết lại mà. Con đấy của ông là được tính 15% mà ngồi giết một lúc được mà đầy. Hello anh em, có gì ăn không? Come on đi. Tôi có nhiều lắm không ạ, toàn thịt quái thôi. Không có bà già, không có bếp không nấu được. Có bếp. Thế thì từ từ đi về làm bếp cùng các thứ cho đồ ăn nó ổn định đã. Tôi kiếm được nhiều đồ ăn rồi, xây Cái bếp nào ở đây đảo rồi. đây nữa? Thế đi về đã đi. Đi về đã. Bây giờ tôi đi về tôi có vàng rồi để tôi xây cái kia xong rồi xây bếp. Bây giờ về sợ đéo kim đâu, thôi ở đây đi. Ở đây luôn được này. Thế thì qua đêm. Qua đêm ở đây đi. Qua đêm ông ông giết hết cái đống nhện này đi. Đây nhện đây này. Vào đây. Nhặt luôn cái nấm này để mà nấu. Tôi có trừ gai này. Tôi cứ phải có meatball thì nó mới sống được. Cái này không phải của ông, là cái trì gai này của ông không phải là trì cuối. Tưởng là trì kia. Cái gì đấy? Tưởng bên này có mà. Sao lại đốt nấm thế? Đại gia thế. Ê, Mẹ đã nghèo này còn sông xênh. ông ơi, Ở đây có lợn này. Lợn ông chuột ông thịt mẹ rồi. Để Nó spawn mỗi 3 ngày mà. Đấy, ông trông có vẻ chết đói đến nơi rồi này, cho ông quả trứng khổ. nấu chưa? Chia nhau tí một. Khổ đéo chịu được. Cho vào lửa mà đun lên mà ăn. Khổ đéo chịu được, nhìn mặt trông thương vãi lìn. Con đấy lúc đói. Con đấy lúc đói nó bé. Nhưng mà lúc bé nó không nó ít đói hơn. Con đấy lúc bé là nó ít đói hơn. Anh em giúp tôi câu chiết với 10 hạt đậu trồng thành 4 luống song song với mỗi luống 4 hạt thì trồng như thế nào? Anh em. Hôm nay ăn quả chuối của tôi đây. Chuối to lắm nhá. ông trồng này hình ngôi sao ông ơi. Nấu lên ăn được không nhỉ? 10 hạt đậu trồng thành 4 luống song song. Mỗi luống 4 hạt. Xong. Rồi bỏ mẹ. 10 triệu 4 là mình ăn. Tôi có ấy hồi não này, nhưng mà tôi đéo ăn được cái này. Cho ông nào hồi não này. Cho ông cái này này. Đấy. Đấy, ông kia ăn đi. Cho tôi cái này cho. Ông ăn được cái đấy không? Ăn được. Cái này thì đi ăn đi. 5, 6, 7, 8, 9, 10 đúng rồi. 3. Này. Hàng ngang 4. Cho ông kia ông đang đói. Ăn đi. Tôi nghe thấy bụng sôi ngục cả. Mẹ khổ đéo chịu được. Thôi thì chia nhau mà đớp thôi chứ còn. Rồi lên thuyền đi, ông chuột đi về để tôi xem cố gắng kiếm thêm một cái ấy nào nữa không. Đây, từ từ. Đây có tổ ong này cũng thơm này. 2 tổ ong quá thơm. Giết con chim. Đi à? Chim đéo tha nữa mẹ. Thôi tôi đi về trước đây để về nhà làm nồi nủng các thứ nữa. Về nhà trước đây. Nhà làm nồi nủng các thứ nữa. Tôi thống nhất là về cái cổng kia làm bê cho nó gần hồi sinh nhá. Lại rong buồng ra khơi mẹ tìm đường cứu nước rồi. Rồi, đi về đây. Thì mẹ lại ướt rồi. Khó đi để
lại phải trèo, được gọi là trèo thuyền ra khơi ạ. Mình thì mình lại thích nghịch nước, đâm ra là cứ bị ướt Bên người. này có cái đảo nữa này. Đang luôn. Chỗ này nó cứ có ấy này. Có cái lốt chân tôm này là như nào? Cái Đó đấy là để sau thịt, thả. có thịt tôm, Thả thịt thịt tôm tôm ta. này. Thế hả? Làm nào bắt được? Mút sơ này. Đấy, Ôi dưới đầy cá này. Mút sơ là cái bỏ mẹ gì? Dấu chân nhìn như kiểu dấu chân đấy. À ông ơi, mấy ông ơi, cái dấu chân ở cái bản này nó là cái con mẹ gì ấy? Vẹn không ạ? Tôi còn chưa nhìn thấy cái con dấu chân ở bên này. Nó như con nghêu á. Ui mẹ xa vãi lìn này. ở đây có Kraken không nhỉ? Tìm bua không được, chán thật sự. Sao lại không được? Đây đây. Mà 5/6 rồi, một anh em nữa vào thôi. Một slot cuối cùng. Một slot cuối cùng thôi. Chân vào kịp. Con cá voi, anh em bảo con cá voi. Thì mẹ nắm sóng thế. Có Kraken. Kraken thì chắc là bot mùa gì. Điên à, Kraken là mình mỗi 15 ngày tạo một lần. Thế á? Đấy, đi Còn ở đây dưới ra này. đồ cuối gậy đi bộ các kiểu đấy. Sao lại mỗi 10. Mà trình độ cái end run của ông chuột thế thì nó thua rồi. Vào nó liếm ngay. Bây giờ mà có ông già nấu ăn cho là ngon nhỉ. Ông già nấu ăn khó tính lắm, đéo kiếm được đồ ăn cho nó ăn đâu. Bọn tôi chơi thử con đấy rồi. Đâu, cái Nấu ăn thì lâu vách cả cứt. Mẹ mà nó đòi ăn, nó ăn tốn lắm. Nó ăn là nó không được ăn đồ ăn lặp lại. Nó là mỗi lần nó ăn là phải ăn một món, không là ăn liên tục một món là nó bị giảm cái tác dụng của cái đồ ăn xuống. Thế thì chẳng hạn là nấu hai món một lần một ăn khác nhau. Ừ, nói chung là ấy lắm. Khốn nạn Thế lắm. nó mới phải lúc nào nó phải có cái nồi. Mà nấu thì lâu vách cả cứt 4-5 thằng bâu vào cái nồi của nó. Đã thế đợt trước tôi chơi chứ mẹ. Thằng Hiếu nó chơi con ông già đấy, mẹ nó vừa nấu được cái minbo xong rồi bảo ông kia ăn, ông kia đéo ăn, xong mẹ con đồ đòi ra nó top mẹ phát mất. Thế là mẹ Thịt cười không mẹ biết nó ăn mất. thịt mẹ chó nhanh đéo chịu được. Khổ. Ui, nhặt vỏ sò xuống nhà làm bài phát đầy sanity rồi. Nhặt Phê. khó, chịu khó nhặt vỏ sò cho nó tăng ấy lên. Thế có anh em cần làm giáp sò. Làm đá sò cũng được. Chẳng may bị rắn cắn thì nó đỡ độc. Có bay cả cứt ra mình đi một vòng hóa ra là cái đảo vẫn là ở cái đảo đấy ạ. Ôi ôi dưới này có lợn này, ông ơi xuống này thì nó nhiều lợn vậy. Mình đi cả buổi cuối cùng là vẫn ở cái đảo đấy chứ. What the fuck? Mẹ giảm não ở cái trò này mẹ nó cứ ù khó chịu vậy. Mà cái chơi biển nó còn đỡ đấy, nó có cái gì nhỉ? Nó có cái vỏ sò mình nhặt được nhiều ấy, Ừ. nó còn đỡ. Mẹ chơi cái con đấy của ông là sướng nhất, về sau là có cái đồ mà chống bị ướt ấy. Ra farm mẹ sứa thì cứ gọi là lúc đéo nào sống được, chả bao giờ chết. Sứa nhiều. Phải đi farm dừa ăn làm rồi. Tiện tí cầm gỗ về. Idol Hiếu đâu? Hiếu đéo thấy đâu rồi. Tôm thì dùng cháp bắt. Mu sờ thì dùng vẹm. Là vẹm xanh thì dùng cọc nuôi. Đúng rồi. Cái đâu bay ở đâu đây anh em? Chỗ nào đây? Chưa chọn được chỗ đẹp à? Chưa chọn được chỗ phong thủy à? Tôi dọn mẹ chỗ này đi mà xây này cho nó rộng này. Ông Anh em cứ lấy cái chỗ cũ đi, cứ gần cái hồi sinh ấy, anh em mà chết thì còn đỡ. xây luôn đây cho nó. Đấy. Cái trò này bựa nhỉ, bây giờ tôi đầy máu rồi mà tôi bị một cái khoảng đen đen ở trên à? Thì bởi vì ông hồi sinh đấy, ông chết ông hồi sinh đấy.
Để bao giờ thì nó mới hết cái đấy được? Làm cái kim tiêm. Cái đấy tí có bà già yên tâm. Thì có cái kim tiêm thì bằng cái nọc độc ấy, với lại cái nọc của con ong ấy. Mày phí phạm nhỉ? Bao nhiêu đồ đây đéo thèm lấy. Tôi đang no làm sao cho ăn cái đầy bụng không này. Mẹ, giờ tôi đi kiếm ấy đã. Quan trọng đéo thì mấy cái. Đây, ra đây tôi cho đồ ăn này. Cái đồ ăn vứt đầy đất đây, còn lấy đéo đâu, có ăn đéo đâu. Cứ bảo là ăn tìm đồ ăn cho đầy bụng đây đây. Món gì vậy? Spear đéo cần. Đây này, gạo này, nấu lên. Husser stick. Husser này là cái trò gì đấy. Có ăn nữa. Thôi thì làm cái robot đi nào. Đây, nấu cho, đây ăn cơm thì phải ăn rau, này ăn rau đi. Đấy. Cái đấy nấu lên ăn được à? Ờ, Biết. Làm cái robot thì làm gì làm. đây. Đấy. Ăn cơm ăn rau vào. Khổ. Đây, cho ít hải sản nữa. Nhìn mặt thương vãi các cứt. Đây, Khổ đéo chịu ăn được. đi. Ôi chết rồi. ăn đây rồi mà láo. Kia còn cái hạt gạo không ăn nốt đi. Để đấy làm gì? Tí mẹ chó lại ra sơi mất bây giờ. Chim. Cháy ôi. Cháy nhà ôi. Mày cứt chuột làm gì mà cháy nhà vậy? Tối mẹ lúc đéo nó chả cháy nhà. Ra phóng ạ. Rồi, cháy mẹ hết rồi. Quả này nó cháy hết rồi. Tại đéo có lửa nên là phải châm tạm. Con này nó có bật lửa cơ mà, ông lo đéo thì đứng gần nó có bật lửa thôi. Mẹ ông ấy đéo cho đâu mà. Ông kẹt xỉ lắm. Ông đéo cho đâu. Kẹt xỉ với lìn. Rồi thôi lấy mấy cái than được. Nói thế thôi chứ tôi lấy than để ấy mà. Để. Thôi bỏ mẹ rồi. Cháy mẹ luôn cả cái than rồi. Đấy, ông kia trông nó đỡ hẳn. Nhìn người có tí da tí thịt. Cháy mẹ mất cái Chacoat rồi. Có tí đồ ăn vào là đỡ hẳn. Có cần tải mod ship không? Anh em vào chỉ cần chơi thôi. Có 2 hạt gạo đây này. Chỉ cần ấy thôi. Không cần phải. Trông thương vãi chảy. Ông Willow còn gỗ không, có khi góp làm cái ấy đi, góp gạo thổi cơm chung làm cái bếp to đi. Làm bếp to, bếp làm hẳn cái bếp đừng để lửa tắt ấy. Cái bếp mà hình tròn tròn ấy. Trông như cái lò đun ấy. Cái chimi này á, chi mai này á. Cái chim mai này. Cái đấy là ông phải ra ngoài biển. Ông ra ngoài biển thì ông cuốc cái san hô lên. Lấy cái đá vôi à? Ông ấy sao mất máu này, đói à? Này, cho cái này. Ăn đi. Đói kìa. Ơ kìa. Bà già làm mấy cái đồ ấy được loại hơn. Phải không nhỉ? Bà già biết có làm được không? Tôi không ăn dừa. Bà chế đồ ấy. Tôi không ăn dừa. Vậy không ạ? Ông ăn đi cho đỡ đói, mẹ máu thì trừ mà đưa dừa cho mình, cái khổ thanh niên. Khổ thân mẹ. À đưa dừa cho tôi. Thôi mẹ ăn đớp mẹ ăn đâu. Tôi không ăn đâu nhưng mà tôi đơm được. Không, đưa dừa để nấu ấy cho ông ấy. Nấu đồ ăn. Thế là chịu khó chặt dừa nhỉ. Thôi tôi làm tí min bốt đã, min bô đã. Quả dừa này chặt ra được 2 miếng, nấu ngon. Than trước hay ném mẹ ở đây. Quả cũng đeo. Đang đói vẽ lìn ra này. Mình vẫn là có người đang đi tìm đường cứu nước ạ. Nó có bếp vào nhá.
Anh em Ngon ngon. À đây rồi, tìm thấy vùng đầm lầy ấy rồi. Không biết là có gì không. Đầm lầy này có mấy cái con ngu lắm, nó đánh cá xong rồi nó cũng lên ấy. Thì quái vật đấy à? Rồi, nấu tí minbo đã. Con này thì cứ minbo mà phang thì mẹ bá vãi lìn luôn. Rồi để mở quà cái, khổ mẹ làm quên mở quà luôn. Thì mẹ cái áo cùi vãi lìn. Trang phục tê xít mình. Làm sao mà được cái quà đấy hả ông? Thi thoảng nó được ấy. Nên thi thoảng À, thế à? chơi bao nhiêu bằng ngày. Lúc nó lại có cái teng bắt ở trên đầu ấy. Về cái máy này mới ấy được. À thì cái máy đây mới có à? Và cái máy này mới mở được. Ông phải có quà đã. Thi thoảng nó cho mà. Tôi nghĩ là tôi đi về. Được rồi nhá. Bây giờ anh em tìm rau tìm ấy ở đây nó tôi làm minbo cho nhá. Tôi đi kiếm thịt cho mà làm gì làm. Mấy đồ này tôi ném mẹ hết nhà đi. Mấy cái ván vùng này ném nhà đi anh em làm gì nào. Cái thuyền thì nằm là sửa rồi nhỉ? Đại chiến giặt với nhện rồi. À đây cục vàng đây rồi, cục vàng đấy rồi. Ukulele này, Snake Hat. Để đi làm cái bếp nữa. Làm rốc nó vỡ mẹ rồi. Chỗ này lắm nhện lắm không ạ? Mẹ. Nhện vãi lìn. Cứ phải có thực mới vực được đạo. Đớp đã. Mấy chuyện khác tính sau. Con đưởi này cút ra để tao chạy đây. Đây, để kiếm đá để mà Ok, có 2 cục vàng. ông kia đi đéo đâu rồi. Đúng rồi, cắn nhau đi. Đảo này có nhện này. Nên đây nó sẽ nhện được. Khổ quá mẹ. Rồi, có cái bếp to ở đây. À cái này là cái bếp ấy, bếp tròn chứ. Cái bếp tròn đấy là vào mùa gió thổi tắt mẹ. Đéo hiểu tại sao Tắt á? tự nhiên tắt lửa. Tắt à? Thế Yeah. thế tôi mới bảo ông là phải làm cái bếp kia mà. Thôi thì có tạm đã, thì bây giờ là lấy xẻng này đào cát đã xem nào. Đi lấy cát đã. Thứ nhất là 2 cái cát với lại 2 đá vôi. Đây tôi mang đá về à? Không có đá vôi. Xẻ hay đá vôi? Đá vôi. Đá vôi à? Vì đá xẻ. Lam store. Ra cái gì à? Ra cái đống ấy không? Ra mấy cái san hô ấy. Cuốc ở đây. Ở đây có rồi này, ở đây hình như có này. Cuốc đúng không? Cuốc lên được. Tớ nấu cái meatball nữa. Nào ai có ăn meatball không nào? Cho gì ăn đấy. Không chê được. Cành cây cửa ra cho tôi xin mấy cái cành tôi làm mấy cái bếp vậy. Cành tôi có mấy. Đây. Đấy. À từ từ để tôi lấy cái meatball này. Nói chung là tôi cứ phải có thực thì tôi mới vực được đạo. Rồi, xin nhá. Đi lấy mấy về làm bếp. Để lấy làm stone này. Ôi mẹ đánh đau vậy bay. Đâu nhỉ cái thuyền mình để tiếp bên này cơ. Ôi chết mẹ, tối mẹ rồi. Nhét mặt lêu. Rồi. Tôi có 3 vàng rồi không ạ? Mua 3 vàng rồi. Ui. Nó đội cái nón thế là gì à? Tí stranded tiếp à? Tí lại stranded tiếp thôi tôi bỏ mẹ rồi. Ê, rau này. Tôi cần thịt tôi nhiều rau lắm.
Cần thịt Thì- nấu nhá. thì tích có không ơi. Bây giờ nó lại ăn mất cái này. Thịt chờ tôi về lấy về. Gỗ này, Cành cây không? cành cây à, cành cây ấy, đây. Tôi có Đây gì thì tôi tôi cho bà hết. Đây, khai thác cái đảo này mới được. đá lửa thì phải cầm. Mỗi lần xếp nó lại lác lác một tí. Làm nào để tách nó ra được nhỉ? Alo, Cắt trồn đó, cắt trồn kích chuẩn. trái à? Này, vứt đá này. Cỏ này. Ê, làm thì làm tôi Game ra- gì đây, nhìn như 2D vậy. Ừ thì nó đúng là 2D Tôi ra vỏ sò ấy để tôi ra. nhưng mà lại là theo phong cách 3D. Đây là game 2D nhưng mà lại theo phong cách 3D. Ờ. Đấy. Có túi à? Khổ Tôi mẹ. nhớ nhỉ. Ok. Rồi tôi trên cái đảo này được nhiều ấy lắm không ạ? Nhiều cái cây Giáp này. nho lắm, cây berry lắm. Đúng không? Giáp này. Dâu dại à? Xem nào, cái san hô san nhiếc này, bên này sao này. Giáp gỗ armor 80%, 75%. Đéo phải chỉ giáp gỗ, tí kiếm vàng rồi tôi gõ cho một đống. Làm tạm với giáp so đi. Giáp Đi gỗ ra- là chặt. lởm hơn giáp to mà. Đâu, giáp gỗ xịn hơn, giáp gỗ xịn nhất rồi. Hơn 5%, hơn 5%. Thế á? Giáp gỗ là xịn nhất rồi. Xịn ngang med cái ấy đấy, bằng cái Con bướm bướm là được ấy nhỉ? Giáp to như cũng 80 mà, giáp to còn 75. đỡ được cả 75 này rắn cắn cơ mà. 75 ông ơi. Không được 75 thôi à? Nhưng 75 mà nó đỡ được cái rắn cắn thì cũng ngon ông ơi. Tôi phải có đồ ăn tôi mới khoan thịt được. Ủa? Thế là thế đéo nào? Đói đánh không ra đêm không? Con này đói kiểu tôi ăn mắc nên là tôi đánh bao nhiêu nhỉ? 100 gram mà. Đúng nhỉ? Nói chung là ăn. Mike vẫn Vô tăng độ khó này, còn một slot đây, đấy, full mẹ slot rồi. Có ông Masatoni 201 này. Nói chung là anh em cứ vào làm nào làm, tôi để endless rồi, cứ tự chết thì tự hồi sinh, thế thôi. Đâu, ai nhanh chân thì có phần rồi, ai chậm chân thì mất phần. Lướt sóng đi cho nhanh, mẹ tôi lướt mấy cái nó cứ bị ướt người, đéo muốn lướt. À, mới lấy lướt ngược, khổ. lướt sóng thì cho nó đi cho nó nhanh rồi đúng rồi gì nữa à. Đúng rồi, lướt sóng. Nhưng mà ông phải lướt đuôi con sóng ấy, chứ đừng có đâm đầu. Đấy là gọi là đương đầu ấy. Ôi trên cái đảo này nhiều bướm lắm không ạ? Tôi sẽ ở trên đảo này thì Ông Nhiều có sống được trên đảo bướm không? tôi sống trên đảo bướm ấy chỉ sợ Lại hết sức thôi. lại có cái thuyền đây. Ui con cá. FPT Rồi, giờ nó có bỏ tôi công nhặt kinh quá. nhiều ấy một tí còn về trồng cây. Đây tôi nhặt được một đống hạt giống. Nhưng mà tôi ăn Ông hết rồi. ông nhặt hoa thì cố nhặt nhiều vào tí nhá. Mẹ sao càng đi càng mẹ đéo thấy cái gì vậy? Đéo nào lại có mẹ 2 quả chuối ở đây ạ. Ngon. Thương thế. Đéo có mày đâu, con chỉ mật lờ. Mẹ mấy con khỉ khốn nạn lắm. Toàn ra nhặt đồ của mình. Nó cứ đi theo rồi nhặt đồ của mình. Mẹ Đó, đéo thấy cái chỗ ấy nào. Đéo cái chỗ mà lấy limestone. Lấy limestone là chỗ nào đây? Đéo có. Mẹ khổ ra cái chỗ san hô mà thấy cái toàn cái coran thôi. ôi rồi ôi, cá sấu ông ơi. À nhỉ, mẹ quên. Thế đi về cái đã. Thế đéo biết làm chạy vòng quanh kìa. Chết mẹ rồi, sắp tối mẹ rồi. Cái này này cái đéo có đèn. Khổ cái thuyền của Lin này. Thuyền sắp nát rồi. Sắp tối mẹ rồi, sắp chết rồi đây.
Cố mà nhặt về. Cái mút chuột chuỗi này thì cho cái gì vào để ấy nhỉ? Đéo biết, mẹ ở nhà đầy ra thì mẹ phi lên tận đây. Đấy cho cái gì? Đéo bảo sớm. Khổ. À nó phải chế cái ấy thì mới được. Khó nhỉ. Bản này có mà. Tôi Có vừa gì, nhìn có thấy gì? nó xong. Liệu về kịp không? Liệu có về kịp không? Mẹ đứng ở trên này thì đéo cầm được đuốc nó mới điên. Vẫn kịp mà. À ừ nhở, không được. Vừa lấy bị lỗi rồi. Ông kia bị cái đéo thì đánh nhá. Nó lại chạy về tí đợi tí. Map này chắc là đéo có bản đảo mặt trăng rồi nhở. Có đốt chân này, sủi tăm này. Tìm đâu được cái sủi tăm đấy nhỉ? Mà mình có mốt tìm sủi tăm mà. Mà thôi chơi thế thì ốp quá. Mẹ đi ngược sóng nhục vãi cứt. Vỡ mẹ thuyền rồi. Bây giờ vỡ thuyền rơi ở trên đấy nhỉ? Ui. Anh em này vác thuyền ra hót xác về. Đâu mẹ. Tôi mẹ. Món ngon vậy. Ui. Này nấm đỏ này. Nấm đỏ này. Đây nhá, có đồ ấy rồi nhá. Tôi ăn đã chứ. Bây giờ là về. Đợi, Chế được gold nhá, nhặt xu về chế được gold nhá. Đúng rồi, 3 xu hay 4 xu ấy là 3 xu là chế được gold nhá. Mẹ vứt lấy có xu thì ném mẹ hết đi. Nhục tôi đéo nhặt hết chịu rồi được. không? Thế được rồi. Còn may quá về nhà rồi. Sao mà mẹ nhà tối om này. Ông nào bật tivi ấy? Mẹ khổ. Ông nào bật tivi à? Nghe như phim. Cút ra. Nào phải chế cái nồi kia. Limestone đây. Nhỏ này. 2 khúc gỗ, mẹ hết mẹ gỗ rồi. Ông nào còn gỗ không ném rồi. Không có gỗ không. Chỉ có vạn gỗ này thôi. Hay là phải đi chặt à? Nếu có ánh sáng mà chặt thì ông nào soi tôi chặt cái. Đây. Rồi, Sáng luôn này kìa. hồi sáng rồi đéo cần nữa. Tự túc. Ui ngon đấy. Đi mẹ chặt cái này mẹ. Sao hôm nay chơi đéo thấy bị dụng vào đầu nhỉ? Ngày xưa chơi toàn bị dụng vào đầu, mẹ điên đéo chịu được. Chơi con này đội mũ đàng hoàng thì đéo rơi. Ông thử bỏ mũ ra thì biết ngay mà. Đi mẹ, đúng là xui trẻ con ăn cứt. Bỏ ra cái này thì nó sung. Bỏ ra bạn ơi. Chạy đập đi. Bỏ mũ ra bạn ơi. Ok. Thì xây trước đi rồi đập sau cũng được mà. Không lo. Đây rồi, Chimila đây rồi. Đấy. Ok chưa? Đấy. Hai cái này nó khác mẹ như nhau đâu. Một cái là nó ấy được rồi. Ôi tôi cách xa bọn ông quá. Ui nóng quá, mẹ đứng gần hai cái bếp. Mẹ. Cái này cẩn thận nha. Có ông kia có bao nhiêu vàng mà không khai thác về à? Ui sao lại đốt này. Cái đảo núi lửa kia nhiều vàng quá cả lin không nhặt về. Ý thế. Tôi phải đi kiếm thịt đã. Nãy bà già bảo ở đây nhiều rắn lắm mà. À.
Ông chế Chiều chế nó cho mới ông ra. cái mũ. À tôi cho ông cái mũ này tí ông đi. Chờ đây cầm cái mũ này đi săn rắn này, chờ đây, không phải đi đâu. Ôi. Bây giờ kiếm rau. Ê, chua, cứu. Tôi cái mũ của tôi ở đâu? Cứu. Sao? Cái gì đây? Rán à? Náo này. Đấy, Đấy. cầm về lại có cái ăn rồi, vào là Địt mẹ, gọi cứ như kiểu là gọi bà già ơi, chuối này. gọi cứ như kiểu mẹ gọi vợ ấy nhỉ. Khổ. Bà ra chuối. Cho cái mũ chuột chuối này. Mũ của tôi à? Xin nhá. Mox Ra chuối. bà già gian chuối. Bà ra chuối thật nghẹn. Bẩn nữa chịu được. Ăn chuối xong rồi ăn chuối nghẹn. Trên Steam hôm nay free total world tôi nhận từ sáng rồi mẹ. Sao mẹ sương mù các thứ này mẹ. Ê, bà ra có ít Mẹ gọi nghe tình cảm nhá. Bà già ơi. Già, thích là bà già. Ông già ơi bà già. à, gỗ nữa này. Ôi có cả poison spear này. Mẹ mẹ. Giáo đông cơ. Ở đây có con cá mập mẹ siêu to khổng lồ luôn. Đói quá rồi vậy. Cái bếp không bị tắt chưa? Rồi, chế rồi. Xong rồi. Xong rồi chế cái lán cho anh em nữa. Lán gì? Cái lán ấy, cái lán hoặc lá dừa ấy. Nó là cái sinh tồn đấy. Nó còn lán bằng lá dừa. What the fuck? Rồi về nhà lấy cái meatball á. Ôi thịt mẹ đã mất rồi đấy. 20 vàng về cho Vừa anh em nấu nhé. cái meatball đây quay đi quay lại nó mất mẹ rồi. Nhanh đéo chịu được. Thôi nấu cái này cũng được. Fruit berry. À mấy ông này thảm nào mấy ông ấy không ấy, hóa ra là mấy ông không có xẻng, thành ra mấy ông đéo xúc được vàng. Xúc kiểu gì? Xúc ở đâu đấy? Đây này, ở cái chỗ tôi đang đứng ấy. Xúc vàng ở đâu? Đảo đấy. Giờ để tôi đi lấy thịt cho. Khổ mẹ. Nhẵng lên. Đây được hai thịt. Hẹn anh bữa khác vậy. Thế thôi. Ông kia nó cũng out rồi, đây còn 2 slot nha anh em nhá. Cân hết mọi thể loại noble, newbie các thứ. Đây rắn đây. Nói thôi chứ mẹ vào chết nhiều thì cũng đéo chịu được đâu. Ăn tạm vậy mẹ. Đau quá. Ông nào như kiểu mở tivi sao nó cứ ồm. Đây, thì đang bảo ông nào mở tivi thì còn tivi rè nữa. Có quả thuyền này rồi. Có lấm xanh này ngon. Lấm này trồng ngon. Tôi phải làm cái buồm mới được. Làm cái buồng này cần cái gì nhỉ? Để về nhà xem nào. Ui 3 con rắn Còn lá tre là được. Lá dừa chứ. Lá dừa chứ. Cây tre nó không làm được. Ui mẹ núi lửa ông ơi, phun núi lửa. Phun cái loe rồi đây à. Sao không đánh nhỉ? Quên mất ấn nút nào để đánh nhỉ? À vải này, buồm vải này. Anh em nào còn buồm vải không? À còn cái vải clo này how to chế cái là clo. À đây clo đây. Clo là tre. Ok lại đi chặt tre à mẹ. Có thịt quái vật này ngon. Lại đi chặt tre vậy. Tiểu phu channel mẹ luôn. Game giả lập xúc cát rồi. Thôi tí tôi mang về 20 cục vàng nhá. Đợi tôi làm được cái thuyền ngon tí tôi đi kiếm thịt cho. Khổ. Bình thường. Của ai ổn đấy nhỉ? Ông ấy sao ấy, ông bà già sao ấy. Voi nung rồi.
Nó có cho nhỏ mic của ông ấy đi tí vậy. Thông cảm người nhà mở tivi cấm cản đi chó là được. Có Gặp tôi là tôi ra rút dây điện rồi đấy. Vớ vẩn. Gáy Xong rồi ăn liên hoàn vả. Đéo trượt cái nào. Chạy. bà dạ. Bà đâu rồi tí chết nhé. May rồi. Bà tí chết may của tôi. Ông ăn dừa nhiều không sợ tiêu chảy à? Mẹ anh em Đây lại cho 2 thịt này. Death Stranding quá. À Stranded Deep. Trên đi. Này. Ờ. Không dùng được gì à? Cho vào bếp cháy. Ôi, đấy, con mẹ ai ơi. Sao mà Cái mặt đi này nó cắn tôi ơi. Đâu? Mặt đi. 2 cái dây, còn cái dây là 2 cái dây đây. Chim mặt đi. Ngon rồi. Ui, con này nó khỏe lắm, đéo đánh được tôi. Thó luôn cái chê. Ở đây mỏ vàng đây rồi, đi sang chỗ đông mỏ vàng. Có ghi không? Cắt cho mày đâu. Ở đây có ghi không? Chế đồ ăn rồi. Ngon rồi. Mẹ có buồm rồi. Cái đèn thì chế kiểu chó này nhỉ, để xem nào. Nhà chúng mày cá. Ôi mẹ có cả cái Iron Fire Win này. Motorin à? Bot Canon. Mẹ, bố đời vậy. Cái đèn, how to chế đèn. Đèn chỗ đéo nào nhỉ? Chinet, C-Tap. Đéo có đèn. Có. Ống nhòm à? Rồi đéo cần đèn. Mẹ mắt cú vọ cần đéo đèn. Tí xong stream trên Discord coi thử. Coi gì? Mẹ, anh em lại bật cái gì? Ở đây không có bò. Mẹ phi sướng thế. Tôi qua bên kia map rồi. Hồi phục. Tôi qua bên kia map mẹ ơi. Anti-venom là chất đẩy đầu của rắn á. Ôi núi lửa à? Ông đang chỗ núi lửa đây à? Thế, Bẫy chim thế thì tôi mở sang bên này xem là có cái gì bên này không. cái bẫy chim này. Cái buồm này bay sướng Thỉnh thật. thoảng bắt chim có thịt chim ăn nhá. Này. Món Tôi nhỉ. Mấy con cá này mình sẽ ở đâu? Cá này mình sẽ ở đâu? Con đĩ cá này. Sứa với chúng tôi. Mình nó giật đau vãi cả đái. Tưởng vỏ sò nó phải cách điện chứ nhỉ, sao không cách nhỉ? Không, vỏ sò không cách điện đâu, phải ra dằn với cách nữa. Thịt mẹ nó lại liên quan với nhau đấy. Vỏ sò không cách điện đâu, ra rắn nó mới cách nước. Thịt mẹ hẳn là nó rất là liên quan đến nhau nhá. Thịt mẹ vãi cả điện giật đau vãi cả cứt. Tôi chắc là làm con thuyền chiến về làng được cho nó bỏ công đi du học. Ai ơi đi nhá, cái dừa nhá, dụng dừa vào đầu bố. Đồng xu này, nhặt mẹ luôn. 2 đồng luôn này. Nó có cái mũ này. Cộng sanity này. Ngon vãi lìn luôn. Chào nợ. Có vàng luôn này. Mẹ. Nhờn với tao á. Ông ơi, ông để một con lợn gần nhà mình còn sống nhá, tí nữa cầm nó đấy. Không, tôi đi chỗ khác mà. Đấy, được thêm một cục vàng nữa. Là con chủ yếu để làm phân đấy.
Má, cái gì cũng khan hiếm này. Đập xương ra được cái gì nhỉ? Được xương, mẹ hỏi ngớ ngẩn đấy. Đập xương để làm cái cuộn kim khâu ấy. À, Để hồi cái mũ chuột chuỗi với kiểu đấy. ui, Tôi có mũ chuột chuỗi rồi. ông ơi. Con giật vang đấy đừng để nó cắn trúng nhá, là bị độc và chết đấy. Không phải đùa đâu, đừng đùa với cả nó. Để chơi. Đốt rừng coi. Thầy Nam vào chơi thầy Nam này. Thầy Nam béo. Đốt rừng ấy vừa đốt xong thì thầy không xem mẹ. Sao? Mình chỉ đánh rắn đỏ được hết nhỉ? Ông chỉ đánh rắn đỏ nó cắn thì không sao, nhưng mà ông có vỏ sò thì ông chơi được con Chơi được vàng. hết đúng không? Mà con giáp vỏ sò rồi thì không sợ nữa. Ui, có thịt thì ngon. Con cá đuối này là như nào đấy nhỉ? Con này nó có làm gì mình không? Độc à? Con cá đuôi nó xin độc một người ông ấy. Nhưng mà tôi đập phát nó chết mẹ rồi. Ôi thôi. Đàn đấy, cả đàn nó đuổi. Bị độc rồi, thôi bị độc rồi, tôi bị độc mẹ rồi. Rồi xong. Nhưng mà tôi lấy được cái độc của nó. Rồi. Lấy được cái độc thì chạy về đấy, chạy về xong rồi trước khi về thì nhớ kiếm mấy cái gì nhỉ? Mấy cái nhớ nhặt mấy cái rong biển với cả đào một ít san hô về. San hô có rồi. Đúng không? San hô với cả rong biển. Lấy về, lấy độc, chữa độc. Để xem có cần những cái Địt gì. mẹ, đúng là mèo mù vừa được cá rán, mẹ vừa bị độc xong thì à đâu? Mà nhặt được cái đấy đấy. À không, đéo phải không ạ? Mà là tôi vừa nhặt được cái đấy xong thì bị con kia nó xịt. Nhặt được cái túi độc á? Đấy, ông nhặt cho tôi 2 cái san hô với 3 cái rong biển nhá. Rồi, thấy đủ hết rồi. Về thôi. Xong rồi về chế. Đéo biết đường về nhà chỗ nào. Mày đói à? Đường về nhà xa vãi cả đái. Đi đường trên này về cho nhanh. Nào. Sao toàn ra rắn này? Mẹ mất máu nhiều quá. Ai bị đưa tới đâu tổ sư. Ui, có sứa lửa à? Sứa lửa chắc như sứa kia nhỉ? Chơi với vào đi thầy Hiếu. Còn 2 slot mà. Anh em đang vui vãi lìn. Nhà nhiều rắn quá, không ai đánh. Để nó cắn mình này. Nó đau thế. Ông thì phải gọi bà già ra chứ này. Bà đi bỏ tôi Bà đi già rồi. ơi, ra đây cứu tôi. Volcano đây này. Tôi thấy Volcano rồi nhá. À rồi, ok. Cái Volcano này nó có cái cát tốt, cái xương rồng ở trong hay phết đấy. Rồi, ok. Một thịt quái vật, một rau với một gì cả. Bao rau. Cho hạt được không nhỉ? Ở trong này có nhiều đồ lạ lạ, tôi đéo biết là cái đồ gì. Nếu như bản thường. Con sứa con sứa lửa này thì con làm được cái gì đặc biệt không? Không. Ông ăn nó phát sáng đấy. Ông ăn nó là ông phát sáng luôn đấy. À thế đéo bảo sớm mẹ. Tốn đuốc vãi cả đai. Nào chế cái thuốc ấy mẹ. Khổ thân tôi không. Xong rồi. Chế thuốc chỗ đéo nào nhỉ? Sinh tồn à? Ở đây rồi, Anivenom rồi. Chết rồi. Ui ôi. Rau rồi. Mẹ vừa cõi chết về. Cho xin ít rau thế nào? Đây rau đây. Chuột nấu ấy tôi cho 2 thịt này. Ok. Đấy. Rau đây. Đói quá. Gì mà nhặng cả lên chạy loong quăng cả. Đói quá. Mất 2 con sứa. Nào, đói ăn đi. Quên. Mỗi thằng một Đây miếng. là- Tôi cũng đói vãi cả lìn này. Cái này ăn cũng được nè. Cái kimbap này.
Nipet là Rồi, ok, Nipet là con cái gì chim. đó? Nipet là thịt à? Đi pet gì? Ôi, như bọn chó nó đến rồi sao ấy. Chó vã luôn, tôi sợ đéo ấy. À, tiền vàng đây. Chế vàng đi. Chế vàng xem nào. Đây, chế được cục vàng rồi đây. Đây, Kìa, lắc. vàng để nhà nhá. À mà giờ đéo cần vàng nữa. Hình như là ở trong này là cá sấu hay sao ấy, chứ đéo phải sói. Nó là cá sấu đấy. Chỉ do là con cá sấu. Vãi chết mẹ, nhưng mà vẫn là tiếng sói. Để mấy cái này nhà dễ cháy lắm này. Tôi ra chỗ cá heo tôi đứng. Tôi đéo sợ sói nữa cơ. Thấy volcano thì xây tua bin đi. Con nhựa chưa? Con nhựa mới lại metan refine chưa? Metal refine. Khổ. Ôi, cái chỗ này nhiều cá heo vãi đái. Đây map dolphin rồi. Đó, hết mẹ nó. Tình hình là hết mẹ nó Flynn rồi. Ông ấy còn Flynn không cho tôi xin 2 cái để làm cái. Và lên đây đây. Không xin cái cuốc cũng được. Hình như là ở đây là Flynn là không kiếm đâu. Nên anh em chịu khó Không là biết ra được nhỉ? bằng xẻng vàng với vàng nhá. Vàng ở đây nhiều nhưng mà Flynn nó không Vàng có. hiếm vãi lìn nè. Tôi gõ cho. Rồi, cho vào đây nào. Cái heo đâu? Ra xử lý nó cho anh. Để nó bố lao thế à? Bọn này vớ vẩn thôi. Đang đói. Rồi luôn. Lại con thịt rồi. Tiếp con nữa là vào đây. Heo tuổi gì. Đó. Nhiều thịt quá. Này nấu đi. Đấy. Tiếp. Nấu với dừa được không? Không. Nấu dừa được, nấu dừa được. Nấu dừa thoải mái. Đâu hết rồi. Đây con nữa. Nấu. Còn nữa vừa nãy chặt được đống dừa. Đây này, đấy. Dừa. Lấy dừa hoặc là lấy ấy cũng được. Lấy. Ra nhặt rêu về cũng được. Dừa bổ đôi ra được. Được, dừa bổ đôi ra. Cái heo. Bổ đôi được 2 cái. Đấy, nè. Rồi tôi đi kiếm tiếp đồ ăn về. Nào. Ông lại chơi đồ rồi. Hoài niệm tí, làm gì mà anh em căng. À tôi vứt vàng ở nhà nhá. Có khi là ông ở nhà ông thiết kế mấy cái dương dùng thì cho nó đựng cho nó ngăn nắp tí, nhìn bừa bộn quá. Đồ vứt đây đi. Vứt mẹ ấy cái này ở nhà đi. Phớ phiếc thì. Em cần 3 hộp. Rất là nhiều dòng biển về này. Này mấy cái này để ở nhà nhá. Đấy, cầm thịt đi không anh? Cầm thịt đi. Tôi cầm ít thịt đi. Tôi kiếm ít thịt về. Đây còn thịt này. Đấy. Sao mình không mở được cái chai có cái Trong cái này. Thịt xiên với thịt kia thịt nào ngon hơn đây. Sao ấy? Thịt xiên á? Không, meatball ngon hơn, meatball non lâu hơn, được lo nhiều hơn. Này, ông cầm nốt cái nữa đi. Ờ. Cầm nốt cái nữa đi. Thế bà già là ao rồi à? À đấy bà già đấy. Ông chuột ơi, hôm nay là trăng tròn đấy hả? Đúng rồi. Ngon đi ông ơi, đi rắn với tôi đấy. À đây bot tốt đây rồi, mẹ ngon. Trời ơi, gắn mẹ quả đen vào. Đi đánh rắn đi, đánh rắn ông. Thế ông ấy đéo phải ăn rắn thế. Thịt rắn ngon là. Ông khẩu vị độc đáo thế. Ở rắn đây, mẹ tôi vã cho. Hay à? Bật lìn. Tao phá mẹ nhà mày ra. Làm đéo tao. Bọn này hít rắn dễ mà, bọn này nó. Nhưng mà được cái nó dài vãi lìn. 3 con này đánh hơi mệt đấy. Có 2 cái là chết mà. Thịt này ông ơi, đấy cầm về đi, này, đấy. Tôi đi lấy thêm đồ về. Tôi có cái lồng đèn rồi, đéo phải lo nữa. Đi thoải mái. Đi lấy thêm đồ về. Anh lợn tội vãi lìn ra.
Ui game gì vui thế. Don't step nhá anh em. Game này thì cứ Đừng để chết đói. đừng để chết đói cùng nhau. Đừng chết đói cùng nhau. Chính xác là thế. À đây có trâu này, ở đây có trâu này ông ơi. Vã đi. Chơi đi ông. Ngại gì viết bẩn. Trâu, trâu đàn không ạ? Giống bò. Con nó vả cho không gần cái nào luôn. Làm sao bật đèn? À đây, bật đèn này. Đâu nhỉ? Mẹ vừa cái volcano ở chỗ đéo nào nhỉ? Quên mẹ rồi. Đúng rồi. À đây ra này, bên này này. Ở trăng tròn này. Rồi anh lợn anh biến cái đi. Vã lợn đi. Ông biết con lợn này để làm gì không? Ông biết cái công dụng duy nhất của con lợn từ tôi thấy là nó tốt ở trong mùa trăng tròn đó là cái gì ông biết không? Lấy phân thì cần đéo thì ông ấy cũng được mà. Ông cho nó ăn 4 miếng thịt ấy nó cũng được mà. 4 miếng thịt anh nếu có thì còn cho nó ăn. Mẹ thịt đều có để ăn rồi nữa, ông cho nó ăn nữa thì ông lại hơi chơi rồi. Rồi nó do Với cả thứ hai là cho nó ăn xong rồi là mình có thể giết nó để lấy 2 miếng thịt. thì mẹ đúng kiểu cho ấy nhở, giống kiểu tử tù với Lin nhá. Đúng kiểu tử tù, Đúng rồi. vắt kiệt sức lao động của nó. Đéo hiểu. Ôi chứ cái này, à đây, lấy cái búa này gõ đúng không? Lấy búa gõ cái hang ấy ra được không? Hang dolphin này. Ông đừng phá nó làm gì cả. Thì thôi nhá. Phá cái hang này. Cái hang đấy khi mà mình mà bị cái con cá sấu nó đuổi nhiều quá ấy, nó chạy ra đấy là có bọn dolphin nó đánh con cá sấu hộ đấy. Kiểu dẫn ong với chó về bầy ong. Người ta gọi là ngư ông đắc lợi. Cái chiến thuật đấy ngày xưa tôi dùng suốt ấy. Ở đây nhiều trâu lắm. Trâu khá đông. Đến nông. Đêm đi cắt trộm nông. Chế thêm thuốc giải rồi đi. Ở nhà có đầy vỏ sò không chế. Bây giờ lấy đâu ra ấy được nhỉ? Giờ muốn lấy được mấy con đấy thì lại phải đánh cái bọn có độc. Mà đánh cái bọn đấy thì nó hên xui vẽ đái, lấy đâu ra? Bọn đấy hit and run tốt. Mà bọn đấy tốt nhất là có tiêu thì ngon hơn. Bọn đấy có tiêu thì phụt sướng hơn. Bọn nào? Cái bọn lấy độc ấy. À, Lấy để tôi lấy thuốc giải ấy. Chẳng may bị độc. cái thuốc giải đấy gì thiếu gì đâu, ông đào mấy cái ấy cũng có được mà. Chào anh em nhá. Chào anh em Ngọc Sơn. Cái gì? Động của cái gì? Tha chuột. What the hell? Chỗ này nó nông nông này, không biết là có cái gì không? Ở đây có cả giáo velo. Cái thuyền của mình lag hay sao mà cái buồm của mình không có phần trăm nữa rồi. Bất tử mẹ ơi. Ông không phải là không có phần trăm mà nó là gì nhỉ? Nó cứ hết dần ấy. Khi nào mà nhìn cái thuyền trông tàn tạ là lúc đấy là sắp Không, hết cái buồm cơ, nó bảo cái buồm cơ. Chứ còn cái thuyền thì nó làm gì? Buồm á? Cái buồm nó cũng có phần trăm Cái mà. buồm của ông thì hình như là không có phần trăm đâu. Yeah. Chắc là nó lag rồi. Hoặc là cái buồng đấy chơi cái bản này nó không có à? Có mà, vừa lấy tôi nhìn thấy có mà. Vừa nãy có phần trăm mà, nó giảm. Vừa nãy con tôi vừa đấy có còn thấy 89%. Giờ đéo thấy nữa. Luật có đi săn bot không? Bot gì? Đi. Bot Kraken này. Đâu đi. Tôi ngại đéo ở đâu. Mang đồ về cất đã, không thì phí quá. Nó nhặt nhiều đồ lắm. Tôi đang đi mở bớt cái map này ra xem có đồ ăn, đồ giấc gì không. Chỗ này ít đồ để đánh quá. Không có nhiều nhện. Để mấy cái tổ nhện 3 lại có gì tôi còn đập. Mở bản đồ lên, nhện đầy, thiếu gì đâu. Cái chỗ nào có tổ nhện, ta mà chiến. À bên này có. Ở bên này có mấy cái hồ ấy này. Hồ nước này. Mấy cái hồ Đấy, nước. cái chỗ đấy là lấy độc đấy. Ồ, toang rồi. Không có Flynn à?
Nhà của anh em mình đâu nhỉ? À đây đây, ông em nhà đây à? Có một ông nội trợ ở nhà đây. Bà già đi đâu rồi? Bà Khổ già mẹ. đã bỏ ông già rồi à? Bỏ nhà ra đi rồi. Đeo mẹ. Bà già Mới bỏ đi có già. tí giờ đã hỏi thăm rồi. Con dolphin này cute nhỉ? Tôi còn ít máu quá. Thấy attack bằng phím F thì em vẫn attack bằng phím F mà. Vẫn phải ấn attack bằng phím F mà, đè control nữa nó mới ngắm được vào. Chiều ở đây ông chuột về đây ông kết. Tôi thì đéo chết được nữa rồi. Tôi giờ có đèn bố đời rồi. Thì cái đen rồi à? Chỉ đèn dễ mà. Mỗi cái đuốc mới lại 2 cây. Cái gì đấy? Ta lam. Ta lam là cái đèn dầu à? Nhìn mẹ hay phết nhỉ. Cái này nhiều đồ lạ quá. Không phải lâu mình không chơi ấy, nó update đây đấy. Buvan Chimi. Không phải đâu. Cái bản này nó khác bản kia mà. Ngon, về cái là có quả meatball để ăn ngay. Mẹ nội Có trợ. cái đấm vào mồm. Có cái đấm vào mồm. Nội trợ tôm này có đập được không? À đấy, ông chuột ơi, ông xem thế nào mà đi nhặt cái ấy nhá. Đi tìm cái con như kiểu con ngựa ấy, ngựa ở trên biển để chế cái gì nhỉ, cái tủ lạnh, kéo có bánh răng rồi. Địt mẹ, tự nhiên bị con sứa nó giật cho phát tung cả đít lên. Cái mắt này là như nào đây? Ai yêu, mẹ con chết tiệt này. Ai yêu, ếch. Con ếch ấy, con ếch từ phi lên nó cắn đấy. Mẹ à, vãi cả cửa đai. Ai yêu, ếch với chúng tôi này. May là con này nó không kiểu nó ấy mình ấy, nó đá rớt đồ mình ấy. Được cái tiêu gì đây này? Được cái tiêu đấy đam thất tè nhưng mà thôi, có méo mó nữa không. Mẹ ăn xin Có cái đuôi heo nhỉ, có đuôi heo nào. ăn xin này còn đòi sôi gấc. Ui mẹ, con người cá bây giờ đánh ra độc nữa cơ. Vậy đái vậy. Ai ủa, kiểu đéo nó phải đá được mình một cái nhỉ. Con này ông né khó phết đấy. Đéo là né được luôn. Rồi ra đây mẹ đầy thịt thì đéo mẹ. Thiếu đéo thịt ngoài này. Nhiều thịt lại thiếu rau. Rau đây tôi nhặt luôn cả rau về cho. Riêng về đồ thức ăn này. Mẹ farm hết đống nhện này thì có mà ăn ỉa ra quần. Đéo mẹ đánh đéo toàn ra tơ nhện này làm ăn gì. Lấy tơ nhện được mà, lấy tơ nhện chế mũ. Tơ nhện. Ôi, ông ơi, cầm ngay về để tôi bắt chim. Chim ở nhà. Ôi trời mẹ, ở đây giàu protein quá. Ok, tôi đã có một vườn nho ở nhà nhá. Trồng vườn nho ở nhà. Trồng được nho á, what the fuck. Thôi, mẹ, bọn người cá bị bệnh này nó đuổi mình rồi, ăn cứt rồi. Ui, Này ông này, đồ ăn này. ai rồi. Nhiều đồ ăn lắm. Mẹ bọn này nó bị bệnh này. Nhưng mà hình như đánh mình không bị. Ông có thịt quái không? Ông đang nấu món gì ấy? Đấy, giờ ông ăn đi. Đây, tôi vứt cả đồ ra đây. Nấu hẳn bằng nho cho nó xịn. Xịn sò gì. Ông chuột lấy nhiều gì nhỉ? Đấy. Nhiều ấy về để anh em còn Lấy cái ấy là cái gì? cái gì ở cái tơ nhện để còn chế cái lều. Tôi có cái khảm cái Địt đùi lợn. mẹ, đông vãi lìn ạ. Sắp Ông nhà giàu vậy ông còn chế cả đùi lợn à? Này, Chứ thiếu cái miếng to gì? Thôi ông cầm đấy, không ăn. Ông nha, tôi về ông công thức nhá, ông chế một cái đùi lợn to này, một miếng thịt quái này. Hai cái miếng thịt lợn to.
một miếng thịt quái, một miếng thịt Đi, nhỏ. mẹ bọn này nó đấm đau quá, đéo có giáp. Một cái ông ăn phát đầy luôn. Đây, Hai to một nhỏ à? hai to một nhỏ, một thịt quái, không thì ba to cũng được. Thì nếu mà là Ông đang có những cái gì ông cười rồi? có mỗi miếng thịt to. Một miếng thịt to thôi à? Thế thì thôi, để tôi đi Ai ủa, để phải ít nhất phải có 2 miếng thịt to. mẹ cái bọn này. Đây này tôi bảo ông đi theo tôi. Đi theo tôi. Thế cầm cầm thịt thôi. Ai ủa, Đây ông đi theo tôi này. bố mày solo luôn, nhớ mẹ. Mày ra đây. Ai ủa, mẹ thấy vẫn đấm được. Ông ơi, đi theo tôi này. Tôi chỉ cái chỗ này là tí ông lấy. Nhặt ít tơ nhện về, khổ anh em đang ở nhà hóng. Đây đi đây. Đấy nhá, cái chỗ này tí nữa là mà nó lên lên hoa quả thì ông nhặt vào nhá. Ok. Đấy, ông để ý, không tí nó chín quá là... Hết mẹ giáp rồi mẹ. Này vàng hết đâu rồi? Thịt này cầm đi này. À đây ông cầm vàng này. Quên mất đấy, cầm vàng đấy. Vàng. Rồi, cầm cái này nữa. Nhờn, ai đưa, mẹ gọi hội đồng à? Đây. Rồi đây nữa. Đây nữa. Đấy, Ok, không có ít lông nào. lông gì? Không bò ấy. À bò làm gì? Bò đấy làm gì có lông không? Đấy là trâu nước. Quarter Buffalo. Ai ơ, mẹ, con đĩ này. Ai ơ, Ê, đá mình không 2 biết cái. là chế búa vàng à? Rồi nhá, Bây giờ nhiều thịt lắm rồi nhá. mà đấy, Thì về đã. em chơi là mực vàng. Nhiều thịt mang về đi. Hay làm cái vườn cơ bản nhỉ? Làm cái vườn cơ bản được. Nếu mà vườn cải tiến thì có đá nào đâu, đá đâu hết rồi ta. Team còn slot không? Còn nhá, còn 2 slot. Và dài như cầm hết đá đi rồi mà. 5 cân câu đây, ít cá cũng được này. Ông ơi, ông ra cái chỗ vườn cây tôi nhờ tí. Ông nhớ cầm mấy cục phân theo nhá. Ra cái chỗ mà trồng đồ. Ếch bên này đáng yêu VL không đủ mẹ. Ếch bên này nó đéo đá rớt ấy ra. Đây ông ơi. Ông tôi trồng cái cây xong rồi ông cho ông bón cục phân vào. Đấy, có cái cây mà héo héo đấy, ông lấy cục phân ông tí vào cái cây. Đấy, okay. Ai shot. Cái này Đá đây này. đam yếu vãi cả đai. Bây giờ trồng cây gì ta? Nhà ông chế đi. Trồng ngẫu nhiên nhỉ? Đúng không nhỉ? Cái này lướt sướng thế. Mẹ lỗi mẹ rồi ông ạ. Cái Colossal của tôi giờ mẹ bất tử mẹ luôn rồi. Đéo có độ bền luôn. Đéo hiểu kiểu gì. Mà cái đấy là nó không nhanh. Vẫn nhanh mà, phi vù vù luôn. Đéo phải trèo nữa được rồi. Thì đấy là không theo. Cái thuyền này muốn sửa thì làm nào nhỉ? Phải chế đồ sửa. Ui, con cá kiếm này. What the fuck? Giết con cá kiếm, lấy kiếm xịn đấy. Hit and run nó đi, lấy kiếm xịn. Thì nhưng mà tôi hết mẹ mũ rồi. Đá tôi cái là tôi chết mẹ luôn. Có cái poison của nó đây. Ngon. Ui, hai trưởng ra hẳn quả sầu riêng. Ai ủa? này. Ai ôi, ôi ôi nó xỉa. Đi điện thôi anh ơi. Cẩn thận chìm thuyền nhá. Thôi đéo chơi đéo đùa nhá. Ai ôi. Thôi nó xỉa thuyền nhưng đéo xỉa mình. Khổ. Thôi. Hay được 2 cái nọc độc cũng ok rồi. Mẹ, còn một cái nữa nhưng mà đéo chặt kịp. Chìm thuyền là ăn cứt. Còn nó đuổi về tận nhà này. Nó đuổi về tận nhà đấy. Thế này thì toang mẹ cái thuyền mình rồi. Ông chế ra nó có cái đồ để chế đấy. Nhưng mà cái đấy là ông phải đi săn ong. Cái thuyền của ông cùi lắm. Cùi quá nên ra nó khó chơi. Để cái thuyền xịn vào. Thuyền tôi thuyền gỗ đàng hoàng. Thuyền xịn đàng hoàng, thuyền gỗ đàng hoàng này dám chê à? Có món thịt sầu riêng này. Có cái thuyền nào xịn hơn không? Ôi, tôi bị lag thành ra là khó hit and run nó quá đi mất thôi. Hit and run gà này cứ bảo. Không phải
lag nó giật tôi lại ấy. Ôi, Chạy có về ít thịt cả cá két à? rồi nó lại giật lại tôi. Thịt cá đây này, cho mà nấu cho tôi ít hồi máu cái. Đây thịt đây, Hồi máu bà già tôi chịu. đấy thịt đấy, rau này. Bà giá ơi, bà làm cho tôi cái gì nhở, cái quả tim à hay là cái lanh như đấy để Đây thịt này, đấy thịt đấy. Trả tôi rau để tôi làm đồ hồi máu. à phải có ong à, cần con ong hay là như nào, hay là cái tiêu ong Thế sao lại nấu hai cái này? Sao lại nấu cái này ăn trừ máu? Mẹ đéo biết nấu đồ rồi, toang rồi. bà với bà ta cần cái gì để làm cái gì cái đấy nhỉ? Một cái lanh ong, Cái lanh ong thôi để Một cái nanh ong mẹ, 8 cái đồ thối. 2 liter. 8 đồ thối à? Ôi thế ông bảo 2 liter. gì nhở, ông tuần ông đi câu cá đi, ông có cần câu này đi câu cá đi. Mẹ tôi phải đi câu cá. Đi câu cá đi. Tôi đấm nhau rồi có thịt ăn thì... Có ấy chưa? Có 3 cái này thì nếu ăn Nếu lâu vậy. Rồi ăn hồi máu ấy. Đang làm cái búa vàng đấy. Vàng lấy đâu ấy? mang về thì kiểu. Này, ấy đây, Không có gì. rau đây. Venom đây này, đây lấy đi. Venom cái len đấy, chế đi, không làm cái dương để cho nó. Đốt lửa. Bây giờ Đốt lửa đi. Không đốt cái bếp này này. đấy nhá. Ở đây cái clo xe của tôi nó lại có duration rồi. Đấy, bà già không. À đây này. Ấy à? Thế để tôi dùng cái giáp này đi cho nó lanh canh. Đây để tôi bỏ cái giáp này đây. Ông chuột này dùng cái giáp gốp này đi. Đây, Cái áo đấy gì? đang- Áo đấy xịn lắm à? đang làm. Ông bất tử à? Đang làm. Nuôi heo này để làm mũ này. Mình nhớ là mình có cái 75% thì cũng được. Ui mẹ nhặt đâu được cái áo voi túi này, thơm thế. Cái áo này mặc mà nó đỡ bị ấy này. Ở đây chết đây này, ném bớt đồ vào nó đỡ bừa bộn. Khổ mẹ, nhà toàn rác. Thịt mẹ, thịt vừa vứt một đống ở đây kêu không có. Vừa vứt 16 cái ở đây nhá. Không biết đâu nhỉ. Đấy. Đây này, nấu đi. Nấu cho tôi một ấy. Có rau. Nếu ông nào cầm rau thì ông nấu cho tôi một ít meatball nên tôi đi tiếp. Thầy chơi con Wick easy quá, chơi quét đi cho nó challenge. Mẹ cái map này em đã chơi lần đéo là đâu mà thầy mẹ bắt em chơi quét. Cái gì đây? Chuột phải để đích. Cái gì đây? Thế vườn nho của ông đâu? Lấy meatball cái. Của nhau đây này. Của nhau bên kia chứ. Mình nhầm bên. Rồi, đi thôi. 2 miếng là ổn rồi. Tôi nhớ ngày xưa tôi có skin nhảy chết này. Thế có ra cái ấy không? Ra cái núi lửa xem có cái gì không? Vào trong núi lửa đi, anh em vào trong núi lửa chơi. Con nào? Đâu? Ê, ra đánh hộ ông con ma kìa. Đâu, tôi chả thấy con ma đéo đâu cả. Đây. Chỗ À, đây à? chuột đâu. Tôi đi rồi. Đéo thấy con ma đâu à? Đi cái len keng. Tôi đéo đánh được. Chỉ có ông đánh được thôi. Thắt cell. Tôi đéo đánh được, khổ, mỗi ông đánh được ấy. Chịu rồi. Ông ấn F là đánh được mà. Ông ấn Ctrl ấn S. Ông cứ ấn Ctrl ấn F. Nào ông ấn đánh được hộ. Đánh hộ được à? Đánh hộ được. Cái con bà già này. Ông gì ơi? Cái con bà già này của ông nó không được ngủ ấy. Nó tốn đấy vãi cả lìn ra. Tuấn Serenity đúng không? Này,
Ông lấy cái mũ này mà đội để cho nó tăng cái xa ti lên. Lấy cái mũ này mà đội vào. Đấy, cho nó tăng lên. Mặc cái áo voi túi vào. Nó cũng cộng sang cái ti kìa. Bỏ tạm cái áo kia ra, bỏ tạm cái giáp gỗ ra. Anh em chế đồ từ từ thôi, thì mẹ chế nhiều vãi đi. Chế đồ ăn tí, nói thì đều khó khăn. Đây này, mẹ vùng này rơi đây, này. Nhặt vào đi, không chỉ toán hết. Phải nhất. Ra cái hòm này xem còn đồ gì không. Quên mất không ném cái này ở nhà. Hết rồi. Đâu nhỉ, tôi nhớ cái chỗ cái núi lửa chỗ đéo nào nhỉ. Đây. Nó gần cái thuyền đấy, tôi nhớ nó gần cái thuyền. Ông kia ăn vào, mặt lại tái mét rồi. Ăn nhiều tốn nha. Con đấy cứ để như thế thôi, cứ để mặt tái mét thế thôi, chứ còn ăn nhiều nó tốn, nó nhanh đói lắm. Thế á? Đánh nhau luôn. Đánh nhau thì mới có ăn thôi. Trông tại tôi trông thấy tội đéo nào. Anh em dành chế mấy cái gì là bắt chim bắt thú đi, mà có thịt nhỏ ăn ngay mà. Bẫy chim bẫy chủng ấy, có gì là có tơ nhện rồi. Điều con đâu nhỉ, đi tìm cái chỗ. Ai rồi? Đâu tôi nhìn đâu ta nhỉ. Để mai tôi sẽ đi xử lý cái đám ong. Ong đâu nhỉ? Ở đây, ong đây. À đây, ở dưới này, núi lửa dưới này sao này. Ong thì tôi phải mượn cái con chim mùa đông của ông tí một ngày để tôi đi bắt ong nhá. Đấy, tôi mượn con chim mùa đông của ông thì ông thả cái xương cá ra đi thì tôi mới cầm con chim đi được. Rồi, ok. Lướt sóng cho nhanh. Cái này sóng ngược đấy rồi. Xem có cái gì trong người ông bỏ bớt ra. Ngược sóng. Vỡ mẹ nó thuyền này. Làm nào sửa thuyền đấy không? Có cái gì sửa thuyền không? Về nhà đi săn ong thì mới sửa được thuyền. Mai ông với cả tôi đi săn ong, ông về nhà đấy. Từ ra ấy xem có cái gì không. Ra núi lửa xem có cái gì không. Mẹ con cá kiếm. Con cá kiếm. Ra nhặt ít viên nôm về. Nó xỉa. Vũ khí gây lôm. Ông trồng mấy cái cỏ này thì ông phải có cái phân bón vào nhá. Không kệ là đi. 3 tiếng 45 phút rồi cho tự ấy. Đây mai tôi ra cái đảo tôi thu hoạch. Xỉa nó đi. Đúng rồi. Ở đây đắc ngương đắc lợi tí. Phụt. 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 Xem tôi chỉ cái tên. Ngon, này là có thịt rồi. Có con mẹ nó cứ bơi bơi quanh quanh cái nổi tăm này. Anh em loanh quanh ở nhà thì chặt cho tôi ít trúc nhá. Tre à? Đây có 2 tre. Nhiều vào để mai để 1-2 hôm nữa tôi cả ông còn đi săn con kraken. Có khi là kiếm được cái gì nhỉ? Kiếm được cái đấy ngon. Thế phải làm cái gì vào. Ai ủi. Ông Thôi thủng mẹ thuyền ông ơi. Ông làm gì thì ông chặt cho tôi nhiều chặt cho tôi nhiều gỗ về chế cái thuyền chiến thì mới chơi được kraken. Thuyền chiến này. Chơi được đâu. Thuyền vỏ sò ấy thì mới chơi được. Thế lại hết mẹ Flynn rồi. Flynn ở nhà đầy. Cẩn thận tối anh em chạy về đi ông chết. Tôi bà già đấy. Bà già có cái đuốc thì đỡ sợ.
cái chơi cái game này con bà già là khốn nạn nhất cái là nó không ngủ được, nó không có ngủ. Ngủ thì mất đói. Nó bị Tôi chơi tôi bao giờ tôi cần ngủ đâu. mẹ thế à? Ông nhầm, ông chơi vào mùa đông ấy. Tôi mùa đông là tôi cứ auto là được một lúc mà tôi đi ngủ. Chắc mẹ mùa đông nếu bao giờ tôi ngủ cả. Tôi chơi con này cháo giờ tôi ngủ. Tốn vãi cả lìn. Thật, tôi chơi con này cháo giờ tôi ngủ luôn. Ai cho xin một que nhỉ? Quen gì? Đây, một Que gỗ. kia kìa, ông kia cho rồi. Đâu xem cái thuyền chiến nào, thuyền sò à, hay như nào? Thuyền sò ngay dưới thuyền của ông đang dùng ấy. Cần đây sò đây nó vứt ra này. Sò đây đầy. 6 ván với lại 3 cái ấy. 6 ván Mất 3 hòm giây. đấy. Đây tôi chế cho ông 3 cái dây. Trong hòm này để nó hòm. À đây tôi lấy được cái Venom nữa này. Đấy. Tha hồ thuốc. Đây, tôi vứt 3 cái dây ra nhá. Xong rồi vứt 2 cái ván ra cho ông này. Để ông nhặt đi. Ờ. Đấy, còn chỗ này ông xem ông chế nốt mấy cái ván. Ông có đủ ván không? Một cái nữa thôi đúng không? 6 cái à? Bây giờ phải đi chặt. Đây, ông còn thiếu mấy cái. 4 cái. Mẹ, thiếu đéo, thiếu nhiều thế. Thì Đây có một cái nữa này, ông có cái chặt đi. tôi cần cái dìu thôi. Sao không vứt được xuống nhỉ? Chặt gỗ để tôi Thôi chặt. thì tôi đi chăn ong một mình vậy. Tôi chặt gỗ rồi. À quên. Tôi hết mẹ dìu rồi. Còn Còn Flynn vứt cho xin cục. Ở trong vàng, ở trong hòm này có búa vàng đấy, ra là làm búa vàng. Nếu có nhá. vàng ở trong người ấy. Tôi còn quên tự làm cái giáo. 3 hòn. Ok, xong. Đi chặt vừa ăn đi. Ai có thịt quấy vào trong vứt ra đây. Thịt quái đây, thịt quái đây, thịt quái đây. Đây, đấy. Để nấu ăn đi. Đây cầm rau về. Ê mẹ quả dừa rơi đầu. Rau thật đấy, mất mấy máu ấy. Ông nào có Flynn cho xin cái thôi. Đây, phải đi đây. Xin cái thôi. 2 cái đi. Có mấy cái rồi. Rồi thôi một cái Đây đi. này, ở chỗ cái thuyền này này. Chỗ cái thuyền cuối map là có cái hòn đá đấy. Nó hót ra đấy, ôi. Được rồi, một cái được rồi. Độc đầy đây này, chuột này. Đã biết nó đánh nhau với con gì, độc đầy này. Làm thuyền mới dễ hơn sửa. Thế là làm mẹ cái thuyền mới. Làm thuyền mới dễ hơn đâu mà làm thuyền mới dễ hơn, mẹ sửa con ong là đỡ hơn bao nhiêu mà. Nhưng Mẹ mà ổng tinh. chuối này, mẹ đéo hiểu chặt cây này ra chuối. Cái con thuyền con này nó dễ lắm mà, nó chỉ có giờ có bọn ong xài được ngay mà. Săn ong Hay à? thì ông Với có cả cái rắn. con bồ nông này nó đừng nó tanh đam cho mình, có bọn ong là chỉ đâm đầu vào cắn nó thôi. Mình không phải ấy nữa. Ông để cho Victor. Ông chuột ông đập với 2 phát chết. Ong này tôi mẹ vã 2 vả. Nhưng mà hết dìu rồi, không có vàng. Vàng map này hiếm vậy cả đấy. Vàng ở trong kia có gì? Vàng ở trong đây đấy. Đâu? Tôi mang 12 mấy cục vàng ông. Thế thì mẹ chả thấy cục À, nào. đây. Đem đây tôi chế ấy cho. Quên. Đây quay lại. Mang đây tôi chế dìu chế thương hiếc cho mà đập. Mẹ khổ tưởng nhà thiếu vàng. Đâu mẹ. Đâu đây. Rồi, Gỗ. địt mẹ vẫn cần Flynn đúng không ạ? Túm cái váy lại là vẫn cần Flynn. Này, đồ ấy này, đồ nấu này. Phải ra nấu ăn đi. Đói rồi. Địt mẹ như kiểu ra lệnh nhỉ. Bà già nấu ăn đi, đói rồi. Đúng như kiểu giọng ông già. Bẩn, đéo chịu rồi. Bà ra quay lại câu đéo. Bà già cắt. Địt mẹ. Bẩn, đéo chịu rồi. Rồi nhá, có thuyền sò nhá. Bà ra là phải cắt tới đông ra rồi đó. Này phân nhất khó nhỉ, không làm gì ra phân được. Ý à. Đây rồi, đây thịt thối đây rồi, thịt thối đây rồi.
Cà rốt này. Trông mấy nước. Về thì thôi. Xuống bên kia xem mà. Sợ anh em tẩy chay quá nên lâu lâu mới dám comment. Dạ, Clay giờ này không thấy chat nữa rồi. Động vào lòng trái. Động vào cũng bọ cạp đấy. Bột cả. Vàng phát. Ừ. Ôi, nó đốt. Ui, rắn vàng này. Ôi, tôi tưởng lên nữa. Đấy, có Venom nè. Đầy Venom này, đéo sợ độc nữa, mấy ông ấy độc Ê, đó thật là- lực vào. Mấy ông cứ độc thật lực vào. Cái này tôi nghĩ là chế mũ battle ngon hơn là chế giáo nhỉ? Hay là vẫn cứ chế giáo? Tôi có giáo đẹp lắm, giáo skin. Đập như cứt đi, đập theo chúng vậy. À, đây được rồi. Địt mẹ được mỗi cục Cái này flint. đập nó còn có cả mít à, vãi cả đái. Đập cái gì? Đập mấy con ong ấy, còn mít được ạ. Bà già không ngủ. Sao mít được? Thì bà già phải có ông già nữa, vào mới ngủ được. Bà già là phải có ông già nằm cạnh mới ngủ được, không thì ông ngủ được. Mất ngủ, thôi, mất mẹ một cục flint rồi, phí quá. Mấy con game kiểu slot đồ này cũng khá là ấy, đồ kiểu slot ấy. Cái buồm lá kia của ông sao ngon bằng buồm rắn được nhỉ? Cái bơm rắn thì nó bơi nhanh hơn. Địt mẹ lấy được 2 cục flint thì Quốc hết mẹ nó cái dìu. Thế lại lấy đi ra rồi. Chán đéo chịu được. Mũ gì vậy? Cạnh. Tai. Có ông hục được 2 cục flint thì mẹ hết mẹ dìu. Cục flint mẹ có cái đéo được nhiều hơn nhỉ? Mà cái map này nó không có động à? Không có hang động à? Không có cây à? Cây á. Búa đâu rồi? Mình hết que rồi. Đây, tôi đang về với anh em đây. Nghe ấm lòng vãi lìn. Có ai cần làm buồm mấy select thôi. Select chỉ cần 2 da là được. 2 da rắn là được. Anh cần thêm. Ái dào ơi. Đi mẹ lại gãy ấy rồi. Kiếm được 6 cái flint thì mẹ gãy cụ mất cái dìu và cái cuốc. Đây này, tôi ra tôi cho này. Biết thế làm mẹ nó cái gì cuốc chim bằng vàng. Thôi chịu khó làm mấy cái spear này vậy. Đúc cái mũ vào. Đấy, nhặt mấy cái bây giờ. Nhặt ít rau. Về cho anh em còn chế cái giải độc. Tiền. Ông ơi, ông còn cần mỗi cái tiêu ong nữa thôi đúng không? Về bà già chứ nhầm, quên bà già đấy. Già thì ông chỉ có vẻ chuối thôi chứ là ban dê. Rồi à. Mấy ông có flint không? Vứt thì tôi làm cái dìu cho. À cái thương cho. Chạy ra đây, chạy ra đây. Tôi làm cái thương. Nó cái flip nó không ra. Chạy ra đây đâu rồi? Đang về. Không gì. Này bà già ơi, bà già đâu rồi? Làm gì? Làm cái lồng chim đó. Bà già không có nhà.
Stranded sớm chút xây cho nhiều. Hôm qua còn mẹ đang bị độc nữa, bây giờ vào phải chữa độc trước. Về chế cho tôi cái xi lanh ấy. Nào ông ơi, này, dìu đấy, thương đấy. Ai cha, ngon. Ui, nhìn đâu cũng khách không? Chật nhỉ. Này, đấy, Mỗi thằng cái một thằng cái. Thằng cái đấy. Đây này. Còn Flynn không? Đây. Flynn đây. Cho thêm cái Flynn nữa đi. Cho thêm một cái cây nữa đi. Cây nào? Cây gì? Cây nhỏ ấy. Cây Một cây à? một một cái nữa, Đây, một Flynn nữa, thiếu Flynn. Rồi ok. Đây, đấy, mỗi người cái. Cây gì? À đây, cây tre đây. Ai à, mẹ dao vàng cơ à? Bố ơi vậy. Thế mình làm cái cuốc chim vàng đi nhở? Làm mẹ cái cuốc chim vàng này có gì kiếm Flynn nó dễ. Bà chế được chưa? Rồi, mỗi người cái rồi. Đâu hai cục đá. À cái tiêu cái mà để chế gì nhỉ? Rồi. Đấy kìa, thanh long kìa. Cho chim ăn đây, lấy lại hạt đi. Đây thấy rồi đây tôi đang chạy ra. À đây còn thiếu hai cái đấy à? Không biết để tôi đi vã lúc lấy ở trên cái đảo ấy thì đây. À từ từ vứt hết Venom với lại đồ ăn ở nhà. mãi còn dừa thôi mà đợi. Đấy còn một cục thôi. Không hiểu kiểu gì rơi vào liên tục. Ông chuột lúc nãy tàn phá hết cả đồ bây giờ không còn cái nào à? Đồ gì? Cái gì nhỉ? Cái tiêu thạch ấy, cái tiêu thạch vàng vàng ấy. Tiêu thạch. Ông phá đá ra ấy. Tiêu thạch nào? Tiêu thạch gì? Đây này. Cái bà già bà đang chạy loanh quanh như này. Đấy, À tôi lại không nhặt về, tôi không nhặt về. Nó vẫn ở đấy mà, tôi có nhặt về đâu. Không có lần chim. Tôi không nhặt về. tôi vứt cho con chim ít đồ ăn đấy à? Bà già cầm về này, cầm chim về này. Cầm chim về giả cho ông già. Nho này. Nó có ăn không? Đừng nó ăn cá thôi. Không ăn cá thì ăn cứt. Tôi tưởng nó chỉ ăn mỗi cá thôi. Tôi biết mất mấy cái ấy rồi. Thôi được rồi, chịu khó vậy. Bây giờ tối rồi đi đâu nữa? Tôi đi chặt ít tre để mai để làm cái chài lưới á. Giúp cho anh em qua cơn khó khăn đã. Đấy là giá thử thương à? À con này thì ra mày chọn cái chết. Cái ấy ở đâu nhỉ? Ra mày chọn cái chết. Bú láo này. Chỉ cho tôi một cái đèn để Ra tôi mày đi. chọn cái chết. Ok. Thịt này. 3 cục thịt này. Mày chọn cái chết này. Venom này. Có. Con này bị độc rồi. Đồ ăn trong này cũng lâu hỏng phết nhỉ. Con này bị đuổi này. Đây tôi nhặt được cái tiêu thạch kia rồi. Ông chuột ông vứt đây rồi. Tôi đang chạy về đây rồi mà. Khổ, con này đang bị cá đuối đuổi. Vừa lấy đuổi nó ghê lắm mà bây giờ lại quen là bị nó đuổi lại thế. Nhục thế mày. Ơ. Địt crash rồi. Ông crash mẹ rồi. Sao tôi đập xong con kia phát crash mẹ luôn. Đờ mẹ rồi. Tôi lách hết rồi. Đi. Chuyển K2 đi. Ơi thôi. Cả hai đi. Hôm nay nghỉ sớm tí vậy. Mẹ đang vui thì đứt dây đàn. Đang cơn buồn ngủ. Đang Mẹ. chuẩn bị chính trì đây này. Tôi vừa đập xong cái con cá kiếm này mẹ crash đéo hiểu. Mãi mới đập được con cá kiếm. Con cá kiếm này về sau mẹ có quả đao hơi kinh ấy. Quả đồ long đao mạnh nhất cái con game này luôn hay sao ấy.
kinh nữa. Khỏe nhất cái game này sao là cái đồ cùi cù đồ chế được khỏe. Có anh em nào Nhưng kêu mà không có- vào được đây này. No Man's Sky này. Đấy anh em nào không vào được thì lại xem là có chat lên thử xem là có cắp Chat lóc lên không. xem nó có cắp lóc không. Không vậy đấy, chat lên toàn chuyện cấp lóc cứ vào không vào được. Server văn hóa kênh văn hóa ấy. Biết có cắp lóc mà không vào được đâu. Thôi anh em nghỉ tí. Anh em đi đái đi đi Rồi. xong rồi bị cả Đấy. hai. Nè. Bẩn. Tranh thủ làm nháy nào thì làm đi. Bye bye nhá. Rồi, anh bye em. nhá.